Tại một nơi thường xuyên diễn ra những cuộc chiến ngầm mà chỉ người trong cuộc mới hiểu rõ, một đội đặc nhiệm đã được tự thành lập. Một đội đặc nhiệm đặc biệt vô cùng khi không chỉ có cảnh sát mà còn có cả những thành phần bất hảo. Những người ở đó không chỉ hợp tác một cách đơn thuần mà họ còn giúp nhau trở thành nghệ sĩ của bộ môn lừa đảo. Cả nhóm phải phối hợp khéo léo để lấy được tiền của người có thu nhập cao chót vót nhưng lại làm đủ trò con bò để trốn thuế. Thế nên đây cũng chẳng phải công việc dễ dàng. Tất cả cứ mơ màng không rõ đâu là thật đâu là giả. Nếu quý vị khán giả đã quá quen mắt với hình ảnh cảnh sát bắt tội phạm thì hãy thử một lần xem những người bình thường nhưng nắm trong tay vô số bí mật đen tối sẽ xử lý tội phạm như thế nào nhé. Tại một công ty thu thuế nhìn khá ra gì và này nọ, nhìn toàn cảnh công ty thì rất chi là bận rộn nhưng thực tế thì lại hoàn toàn trái ngược. Những người ở đây nhìn thì có vẻ là làm công ăn lương nhưng thực chất là đang làm công ăn hại. Ông sếp đang ngồi chơi game với ánh mắt thẫn thờ, nụ cười ngờ nghệch. Suốt một buổi sáng ông chỉ ngồi đó cùng những cái click chuột vô tri. Cô nhân viên chăm sóc khách hàng ngồi bên cạnh vừa nghe điện thoại vừa gọi sếp đến giải quyết vấn đề công ty. Còn tổ trưởng thì lại đang ngồi cầm bút chì vẽ linh vẽ tinh trên sách. Mặc dù chẳng làm gì nhưng mọi người lại ra cái rẻ rất nhiều việc. Đến cái nỗi mà cô nhân viên tên Sung Hy phải gọi đến rát cổ mỏi miệng Sung In mới nghe thấy. Sau khi nhận được điện thoại, Sung Hy thông báo họ phải lập tức tới kiểm tra xưởng của một vị khách tên Jo Bong Ki. Nghe xong tổ trưởng cũng phát lệnh để mọi người tới đó kiểm tra ngay và luôn cho nó nóng. Vừa mới tới nơi, Sung In đã hét lớn gọi tên Jo Bong Ki. Đáp lại anh là tiếng hét như hổ gầm của lão giám đốc. Sung In vốn là một người bình thường sống trong một gia đình hết sức bình thường. Mỗi ngày sau khi tan làm, Sung In đều phải bon chen trên chuyến tàu điện chật chội để trở về căn nhà chật hẹp. Buổi sáng cứ đến 7 giờ là tiếng chuông báo thức lại kéo anh về với cuộc sống lam lũ thực tại. Anh lại bắt đầu với công việc chẳng khác nào đòi nợ thuê. Đối với người khác mỗi ngày đi làm là một ngày vui, nhưng đối với Sung In thì mỗi ngày đi làm lại là một ngày nghe khách hàng chửi hay hơn hát. Cuộc sống tẻ nhạt cứ lặp đi lặp lại từ ngày này qua tháng nọ. Ngày hôm đó cũng như bao ngày, sau một ngày làm việc vất vả, Sung In lại chen chúc trên chuyến tàu đầy ắp người để về nhà. Khi Sung In về tới nơi thì con gái anh cũng đã ngủ say, còn vợ anh thì ngáy khò khò trên ghế với vô số hóa đơn sinh hoạt mỗi ngày. Nhân lúc mang chăn ra đắp cho vợ, Sung In tranh thủ nhặt mấy tờ đút túi để làm vốn riêng. Sáng hôm sau vừa tới văn phòng, Sung In đã ngồi chễm chệ ăn mì tương đen cùng lãnh đạo. Tay lãnh đạo đeo cặp kính dày cộp liên tục nhắc nhở Sung In về doanh thu năm nay. Trong năm nay, tổ của Sung In phải thu về cho công ty thuế tổng cộng 182 tỷ won từ thành phố. Nghe lãnh đạo nhắc nhở như vậy, Sung In chỉ biết cúi đầu xin lỗi. Dù đã vượt nắng thắng mưa say sưa đòi nợ nhưng hiện tổ của anh chỉ mới thu về 100 tỷ. Con số 82 tỷ còn lại hiện vẫn đang là một ẩn số. Các cụ xưa đã nói trời đánh tránh miếng ăn, nhưng với cái cảnh đi làm công ăn lương thì không có trường hợp ngoại lệ. Miếng cơm dâng đến miệng rồi mà còn nuốt không có trôi. Lãnh đạo đã nhắc nhở như vậy rồi, Sung In nào dám ăn tiếp. Trong khi tên lãnh đạo vẫn ngồi ăn ngon lành cành đào thì Sung In phải lóc cóc đứng dậy đi giải quyết nốt công việc bộn bề. Về đến chỗ ngồi, Sung In liền hỏi hiện ai là người có số nợ thuế cao nhất hiện tại. Nghe vậy, Sung Hy lập tức đưa cho anh một tập danh sách. Trong đó có một cái tên nổi bật là Ma Jin Seok. Với số nợ lên tới 520 triệu thuế địa phương và 520 tỷ thuế quốc gia, hiện Ma Jin Seok đang nằm trong danh sách đen của chi cục thuế. Mặc dù đã bị ban lệnh cấm xuất cảnh kèm khóa thẻ tín dụng nhưng Ma Jin Seok vẫn cứ là bình chân như vậy. Theo giấy tờ kê khai tài sản, hiện Ma Jin Seok đang ở tỉnh Wondu, nhưng trên thực tế anh ta hiện đang sinh sống trong một căn hộ xa hoa trị giá gần 15 tỷ ngay trong thành phố. Nghe tới đây, Sung In lập tức kéo theo 500 anh em tới tìm tên Jin Seok kia. Thế nhưng nội gián đã kịp báo cho Jin Seok biết tin. Hắn lập tức nhấc máy gọi tên vợ yêu báo tin người của cục thuế sắp tới kiểm tra nhà. Nhiệm vụ của cô vợ là phải cất hết những món đồ có giá trị ngay lập tức. Bên này, nhóm của Sung In đang bị người của Jin Seok làm khó làm dễ không cho vào nhà. Hai bên cãi qua cãi lại khiến khung cảnh dưới đại sảnh vô cùng hỗn loạn. Nhờ vào thân thủ nhanh nhẹn, Sung Hy đã trốn khỏi cuộc hỗn loạn, chạy lên nhà của kẻ trốn thuế Jin Seok. Sau một hồi nhấn muốn hỏng cả chuông, cuối cùng vợ của Jin Seok cũng chịu mở cửa cho Sung Hy. Nghe Sung Hy kể hết những khoản thuế chồng mình đang nợ, vợ Jin Seok vẫn giả đò làm ngơ. Nhưng cũng đúng thôi, người trốn thuế là Jin Seok chứ đâu phải cô ta. Đúng lúc này, Sung In đã dẫn theo đồng bọn tới nơi tiến hành lục soát nhà cửa. Đã làm trong cái ngành này 8 năm, có lẽ chỉ trong một khoảng thời gian ngắn Sung In đã tịch thu được rất nhiều món đồ quý giá. Số tiền vàng hiện đang có trong nhà Jin Seok cũng vừa đủ để nộp cho chi cục thuế. Đúng lúc này, Jin Seok đã về đến nhà. Vừa tới nơi, hắn ta đã quát tháo ầm ĩ khi cô vợ mải mê làm việc riêng mà không nghe điện thoại. Chỉ với một cú ném, Jin Seok đã đập tan chiếc điện thoại cùng một chiếc bình quý giá. Đại diện cho anh em trong công ty, Sung In đứng ra giới thiệu anh và đồng bọn tới từ cục thuế tòa thị chính Seoul. Bởi vì đã trốn quá nhiều thuế của nhà nước nên hiện giờ Jin Seok buộc phải để bọn họ khám xét nhà cửa. Dù muốn hay không muốn thì Jin Seok cũng phải ngoan ngoãn phối hợp điều tra. Thế nhưng Jin Seok lại phản kháng rằng hiện đã hết giờ làm việc nên dù có là nhân viên cục thuế thì mọi người cũng không có quyền lục soát nhà cửa. Quá a cay con chim cú, hắn trút giận linh tinh lên tất cả mọi người. Ngay đến cả cô giúp việc tốt bụng mang nước ra mời nhóm người Sung In cũng bị hắn mắng cho một trận. Nước nhà hắn là nước vàng, nước bạc, nước kim cương. Hắn còn chẳng dám uống nhiều mà cô giúp việc dám mang ra mời khách. Thấy cô giúp việc chẳng có tội tình gì cũng bị mắng, người của Sung In cũng có chút ái ngại. Sau đó Jin Seok quay sang huênh hoang giật lấy tờ giấy dán niêm phong. Không dừng lại ở đó, hắn còn nhục mạ đám người Sung In và cô giúp việc chẳng khác gì nhau. Họ đều là những người có thể vì tiền mà làm tất cả. Nói rồi hắn tức giận ném tiền thẳng mặt Sung In và Sung Hy.
Lúc này cơn giận của Sung In đã lên đến đỉnh điểm. Sao trên đời lại có loại người trốn thuế của nhà nước nhưng vẫn dám vác mặt đi khoe ta đây giàu có lắm như Jin Seok được nhỉ? Nghe Sung In nói bóng nói gió như vậy, máu của Jin Seok lập tức dồn lên não. Căn biệt thự hàng nghìn mét vuông ở quê hắn đã sang tên cho mẹ. Căn hộ cao cấp này cũng do vợ hắn đứng tên. Thế nên Sung In cùng đồng bọn không có tư cách đến đây để thu hồi tiền vàng của hắn. Thật sự không thể tưởng tượng nổi mặt của cái tên Jin Seok có dày hơn mặt đường không. Nghe tên ngáo đồ này nói vậy, Sung In lập tức muốn xông lên tặng cho hắn vài đường quyền. Cuối cùng cú đấm trời giáng của Sung In đã rơi xuống mặt Jin Seok khi hắn dám đẩy ngã Sung Hee. Nhìn Jin Seok ôm mặt gào thét, Sung In có chút hối hận, nhưng lời nói thì còn có thể thu hồi chứ đấm vỡ mặt con nhà người ta rồi thì sao thay đổi được. Ngay trong ngày hôm đó, Sung In đã bị bế lên văn phòng lãnh đạo. Tại đây Sung In liên tục phải khúm núm cúi người trước mấy ông tai to mặt lớn. Sau đó Sung In bị đưa tới gặp mặt thị trưởng thành phố Chon Gap-su. Ông ta hỏi Sung In làm ở cục thuế 8 năm rồi sao lại có hành động đấm vào mồm khách hàng như thế. Sung In chỉ biết cúi đầu xin lỗi. Sau đó ông Gap-su gọi giám đốc chi cục thuế An Tae-guk vào. Gap-su mặc áo vest vào và dặn dò Sung In làm việc cho tốt. Sau đó Gap-su dặn anh viết bản kiểm điểm và gửi lên cho phòng kỷ luật. Sung In về chỗ làm việc của mình. Anh nhìn xuống bức ảnh có 3 người chụp chung rồi uống một ly nước lọc lấy lại bình tĩnh. Sung Hee cũng đến hỏi han tình hình của anh khiến Sung In buồn bã không buồn trả lời. Sung Hee muốn cùng Sung In gánh một phần trách nhiệm trong đó, chứ để đội trưởng chịu hết thì cô và anh em thấy áy náy lắm. Sung In vẫn im lặng đi về. Trên đường Sung In đi về cùng con gái. Hai bố con đã tâm sự với nhau rất vui vẻ. Có chiếc ô tô lao đến bắn hết nước lên người bố con anh. Người bước xuống xe không ai khác chính là Jin Seok. Hắn lại bắt đầu lôi ví ra như thể tiền có thể giải quyết được mọi thứ vậy. Jin Seok huênh hoang lấy tiền ra như để sỉ nhục hai bố con Sung In. Sung In không nhận mấy đồng tiền dơ bẩn của Jin Seok. Hắn quay người về xe vẫn không quên cà khịa Sung In rằng anh không có nổi chiếc ô tô để đưa con gái đi học sao. Nói rồi hắn ta lên xe rời đi. Đêm đến Sung In cứ trằn trọc mãi không ngủ được. Anh muốn hỏi vợ mình tiền để mua xe ô tô. Vợ anh đang ngủ hỏi anh có phải muốn đấm nhau rồi không. Nghe vậy Sung In cũng ngoan ngoãn nằm xuống. Nhưng ý nghĩ mua xe cứ lóe lên trong đầu anh. Sung In bật dậy lên mạng xem dòng xe nào anh có thể mua. Nhưng với số dư trong tài khoản thì không thể mua nổi cái bánh xe chứ đừng nói đến mua xe. Sáng hôm sau có người gọi đến cho Sung In nói họ muốn bán xe cho anh. Nghe mọi thứ đều ok hết mà giá cũng vừa đủ số dư anh đang có. Sung In vẫn cứ băn khoăn mãi nên hỏi ý đồng nghiệp. Mọi người đều nói anh nên đến xem trực tiếp. Anh chỉ cần kỹ càng cẩn thận một chút thì sẽ ổn thôi. Sung In đi đến bãi đỗ xe và kiểm tra xe của tên giao dịch lừa đảo kia. Sau đó Sung In ra ngân hàng chuyển khoản cho tên lừa đảo đó mà không chút do dự. Cuối cùng Sung In vẫn bị những lời nói đường mật của kẻ đó lừa. Sau vụ này chắc Sung In sẽ cảnh giác cao hơn. Tên lừa đảo bên này liên tục rút tiền cho vào túi của mình. Hắn không quên mỉa mai Sung In già rồi còn bị lừa. Sung In đứng giữa bãi đỗ xe mà bất lực. Trong giới lừa đảo không ai là không biết đến Giang Dong do một tên lừa đảo chuyên nghiệp. Anh ta vừa mới được ra tù. Những 1997 khi mà con người luôn có xu hướng đồng tiền đi trước. Chỉ cần khoác lên chiếc túi hơi mệt đi con xe mạch xòe đẹp dòng S cũng sẽ biến bạn trở thành ông chủ ở Gangnam. Thế giới như vậy nên Dong Do cũng xuất hiện. Năm 10 tuổi anh nhờ có lá gan lớn, 20 tuổi có sự đẹp trai và 30 tuổi nhờ vào nghề lừa đảo mà tồn tại. Đối với Dong Do lừa đảo cũng rất đơn giản vì mọi người luôn để mình bị lừa. Thậm chí vừa mới ra tù mà Dong Do cũng lừa được chiếc xe ô tô màu đen bóng loáng. Lái chiếc xe đi trên đường anh bắt đầu quay lại công việc. Chỉ cần có chút thông tin cơ bản và cái mồm dẻo hơn kẹo kéo của mình đã khiến bao nhiêu con mồi lao vào Dong Do dâng hiến tiền cho anh. Bước vào quán cà phê, hai tay hai điện thoại cùng với vài tuyệt chiêu cơ bản, số dư ngân hàng của Dong Do đã nhảy lên liên tục và không có dấu hiệu dừng ở đó. Bên này Sung In đau khổ khi mình bị lừa bởi tên nhóc con nhãi danh. Anh định vứt 2 tờ tiền lẻ lại nhưng nghĩ tiếc tiền nên anh lại quay lại nhặt lên. Sung In chán nản ra ban công bãi xe đứng cúi mặt buồn rầu. Dong Do ra hỏi xem ông chú có bật lửa để xin một hơi hút điếu thuốc. Sung In lắc đầu và cũng rời đi. Sung In chán nản về uống rượu cùng anh bạn làm cảnh sát Sa Jae Sung của mình. Sa Jae Sung muốn phối hợp cùng Sung In để bắt tên lừa đảo kia. Và đương nhiên là Sung In vui vẻ đồng ý. Dong Do bên này cũng đến thăm bố anh nhưng ông không nói gì với Dong Do cả. Anh cứ độc thoại một mình đến khi bố đi vào trại giam. Nét mặt u buồn của ông khiến cho tên lừa đảo như Dong Do cũng phải buồn theo. Jae Sung hẹn gặp Dong Do nói chuyện. Ông là một cảnh sát và ông nói cho Dong Do biết ông đang đi bắt người xấu. Nếu cứ nghe những lý do của tội phạm mà tha thứ thì trái đất này còn rất nhiều kẻ tồi tệ. Ông Jae Sung nói vậy chắc Dong Do cũng hiểu. Nếu anh còn đi lừa gạt người khác thêm một lần nào nữa thì nhất định Jae Sung sẽ bắt anh quay lại tù. Jae Sung muốn nhìn thấy Dong Do kết hôn chứ không phải nhìn thấy anh vào trại giam một lần nữa. Tại tổ 3 tâm trạng Sung In lúc này vẫn chưa khá hơn là bao. Anh liên tục than ngắn thở dài vì bị mất số tiền khá lớn. Đã vậy còn có tên giám đốc Bắc cứ bên cạnh Sung In này nỉ anh giúp anh ta giảm tiền thuế cho hắn. Sung In đang bị ông giám đốc Bắc kia quấy rầy thì Choi Cheon-u cựu chủ tịch tập đoàn Guhyang đến rủ Sung In đi ăn. Trên đường đi ông ta liên tục nhắc đến kiến chúa, kiến thợ, kiến nọ kiến trai. Ông Choi Cheon-u còn nhấn mạnh với Sung In rằng anh chỉ là con kiến thợ như bao nhiêu con kiến đi kiếm mồi ngoài kia. Sau đó hai người đến nhà hàng sang trọng. Sung In gặp phải tên Jin Seok. Anh muốn đi về thì bị Choi Cheon-u kéo vào. Jin Seok cũng cười vui vẻ như kiểu muốn làm hòa với Sung In lắm.
Khuôn mặt ra vẻ ta đây lắm tiền ngày hôm đó của Jin Seok hôm nay đã không còn. Choi Cheon-u làm vậy cũng chỉ vì lo sợ Sung In bị đuổi việc mà thôi. Tên Jin Seok kia cũng mỉa mai Sung In rằng anh không thể thất nghiệp được bởi con gái anh còn phải lên học đại học nữa mà. Sau đó tự nhiên Jin Seok đưa cho Sung In chiếc chìa khóa ô tô và giấy tờ xe. Sung In nhớ lại những cảnh mà Jin Seok sỉ nhục mình. Còn ông Choi Cheon-u bên cạnh cũng vun vào để cho Sung In cùng ông ta và giám đốc An giúp đỡ tên Jin Seok kia. Sung In cười nhếch mép khinh bỉ. Hóa ra kiến chúa mà đàn anh nói là con này đây à? Chắc đẻ nhiều lắm nhỉ? Choi Cheon-u nghe xong liền nhắc nhở Sung In lời ăn tiếng nói của mình. Sung In là con người ngay thẳng không muốn bàn tay mình nhúng bùn. Anh đứng dậy và rời khỏi bàn ăn vô bổ này thì ông Choi Cheon-u đuổi theo. Ông Choi Cheon-u hỏi Sung In đang làm gì vậy hả? Câu hỏi này Sung In phải hỏi Choi Cheon-u mới đúng. Đứng dưới góc nhìn của ông Choi Cheon-u thì đây chỉ là người quen giúp đỡ lẫn nhau mà thôi. Còn dưới góc nhìn của Sung In thì thằng cha Jin Seok kia là người xấu, kinh doanh mười mấy cái cửa hàng nhưng không đóng nổi một xu nào tiền thuế. Người như vậy không xứng đáng làm ăn chung với Sung In. Ông Choi Cheon-u nói Sung In chỉ cần chịu đựng 30 phút thôi cũng được. Ok, Sung In đồng ý vào đó ngồi. Vậy thì thuế của tên Jin Seok kia bây giờ lấy ở đâu ra? Người anh đáng kính Choi Cheon-u bảo Sung In hãy lấy thuế của những người nghèo bù vào. Dù sao họ cũng sẽ rất nghe lời nên bảo gì họ cũng được. Sung In không thể tin nổi người anh đáng kính của mình lại có thể suy nghĩ như thế. Dân nghèo họ đã nghèo rồi mà giờ còn lấy thêm tiền của họ nữa. Đó quả thực không phải công việc của Sung In. Trước khi quay người rời đi, Sung In chỉ nói với Choi Cheon-u một câu thôi. Số phận của người nghèo không phải do Choi Cheon-u quyết định. Sung In đang đi thì nhận được một cuộc gọi. Anh lập tức đi cùng cảnh sát Park đến văn phòng tài chính của một tên trùm xã hội thâm. Chỉ nghe vài tiếng á hự thì đột nhiên cảnh sát Park và Sung In được tiếp đón nồng nhiệt. Bên này Sung In cũng đang đi đến khu chợ. Anh được một anh bạn dẫn vào lò mổ lợn. Trong này nhìn thấy cảnh cầm dao mà Sung In cũng phải dùng mình. Tiếng mài dao cứ kêu canh két. Cuối cùng Sung In cũng gặp được Ha Jo. Anh đến đây tự xưng mình là cảnh sát muốn lấy thông tin của tên lừa đảo qua điện thoại. Ha Jo hỏi lại Sung In một lần nữa và Sung In ngoan ngoãn trả lời. Ha Jo cười phá lên vì anh ta chỉ cần hỏi 2 câu đã biết Sung In không phải cảnh sát hình sự rồi. Làm gì có cảnh sát nào mà dùng kính ngữ ngoan ngoãn lễ phép như Sung In. Sung In chỉ muốn nói chuyện lịch sự mà thôi. Ha Jo nói không phải con chó con mèo nhận mình là cảnh sát thì anh đây cũng phải sợ phải nghe theo đâu nha. Sau đó Ha Jo sai đàn em mình lôi cổ Sung In lên bàn cân như thể muốn cân thịt lợn để làm nhục anh. Sung In huých nhẹ 2 tay đã khiến mấy tên kia phải bỏ ra. Sung In muốn nói chuyện lịch sự đàng hoàng tử tế với Ha Jo thì Ha Jo phải tôn trọng anh chứ. Ha Jo có biệt hiệu là Đại Bác. Đây là lần đầu tiên có người đến đây lên lớp dạy anh ta. Ha Jo thấy vậy liền mỉa mai Sung In. Sung In lập tức tháo kính xuống. Đến đoạn này thì anh phải dọa cho mấy tên giang hồ mõm này một trận để cho bọn chúng hết hỏi mày biết bố mày là ai không. Sau khi lấy được thông tin của Jong do tên lừa đảo qua điện thoại, Sung In đến ngồi cạnh cảnh sát Park. Anh không quên bốc phét lại bố cục vừa nãy. Anh đã phóng đại lên rằng mình đã đấm nhau với 30 thằng trong lò mổ lợn. Cảnh sát Park nghe vậy cũng chỉ cười. Anh nói cho Sung In một bí mật quan trọng. Đàn em là cảnh sát của anh đang điều tra việc phòng điều tra tín dụng và những người kinh doanh điện thoại kết hợp với nhau để mua bán thông tin cá nhân khách hàng. Mỗi bảng thông tin trị giá 50.000 won. Vì vậy một phòng điều tra tín dụng ở gần đây đang chỉnh đốn mấy ông chủ ở đó. Khi lục soát hang ổ của bọn chúng, họ đã nhìn thấy một tập tài liệu kỳ lạ từ chỗ ông chủ phòng điều tra tín dụng tên Dung Sik ở Sang Mun Dong. Tập tài liệu đó ghi chép danh sách tên của người làm việc ở tòa chi cục thuế và được gửi vào tù. Trong đó có cả tên Jin Seok. Chắc tên lừa đảo đó nghĩ mình là Robin Hood thời hiện đại. Tại quán nước, Jong do nhớ lại lời nói của anh bạn đi tù cùng mình, phải đánh cho Choi Cheon-u một trận ra bã vì tên Choi Cheon-u kia mồm thối lắm. Jong do ngồi theo dõi từ xa quan sát. Sau đó Jong do đi vào cửa hàng thời trang sang trọng mua quần áo vest vùng cà vạt các kiểu. Nếu không biết mọi người lại nghĩ anh là tổng tài nào đó chứ ai nghĩ là tên lừa đảo. Jong do bước đi phong thái toát lên đầy khí chất. Đã vậy còn vừa đi vừa gọi điện giống như kiểu doanh nhân thành đạt bận rộn. Tại tập đoàn Guhyang, ông Choi Cheon-u hôm nay như đến tháng. Ông gắt gỏng quát tháo nhân viên rồi ném tài liệu đi, xong bắt cô nhân viên nhặt lên. Sau đó ông ta yêu cầu nhân viên làm giả biên lai tiền thuế của giám đốc Choi còn 500 triệu. Nhưng tên giám đốc Choi kia không tiêu tiền bao giờ. Làm giả biên lai cũng có giới hạn nhất định. Số tiền lên đến 500 triệu chứ có phải mấy triệu đâu. Nếu làm không cẩn thận phòng thuế sẽ đến điều tra. Choi Cheon-u tức giận vì việc đó ông tự lo liệu được. Ông bắt đầu nói mấy lời khó nghe với cô nhân viên kia. Thật là khổ thân cô gái chịu cảnh kiến thợ đi làm cho kiến chúa. Jong do đến gặp Choi Cheon-u. Anh tự giới thiệu bản thân với cái tên mới là Gu Ji Won, nhân viên tình báo thuế tới từ sở thuế. Choi Cheon-u hỏi Jong do đến đây tìm ông có việc gì. Jong do cũng mạnh mẽ hỏi thẳng ông Choi Cheon-u có phải gần đây ông chuyên làm giả biên lai và trốn thuế không. Anh còn lấy ra bằng chứng cụ thể chứng minh Choi Cheon-u giúp ông chủ chuyển phát nhanh Sung Sin tạo ra mức chi lớn để trốn thuế. Bác sĩ chỉnh hình Go Gang In được ông Choi Cheon-u giúp chia nhỏ tiền thuế và lương của nhân viên. Sau đó là Jin Seok, ông chủ của chuỗi salon, được chuyển hết tài sản cho vợ, em gái và mẹ anh ta để trốn một số thuế khổng lồ. Ôi má ơi, thằng nhãi danh này nằm dưới gầm giường nhà Choi Cheon-u hay sao mà biết ông giúp người khác trốn thuế vậy. Cũng đúng lúc Choi Cheon-u nhận được tin nhắn của người quen báo có thằng tên Gu Ji Won làm ở sở thuế.
Như cả một bầu trời sụp đổ, Choi Cheon-u bắt đầu hạ giọng xuống và bài ca năn nỉ bắt đầu. Choi Cheon-u kêu nghèo kể khổ và Jong Do cũng bắt nhịp luôn. Anh chỉ là chú mèo khát nước và cần tiền bối cho chú mèo ít nước thôi. Ông Choi Cheon-u nghe xong hiểu ý liền. Ông còn khen tinh thần của người anh em làm ông cảm động. Ông sẽ chuyển cho Jong Do vào tài khoản ngân hàng liền. Jong Do về chỉ việc đếm tiền sống qua ngày thôi. Cảnh sát Park đang đi đường thì gọi điện cho Sung In nói đã có thông tin của thằng lừa đảo kia rồi. Cảnh sát Park cho Sung In số nhà của Jong Do. Nhận được thông báo, Sung In đi đến đó ngay lập tức. Cũng đúng lúc Jong Do đi xuống dưới sảnh tòa nhà, hai người va vào nhau như định mệnh. Sung In nhớ ra anh ta đã từng va vào mình. Anh nhận ra tên này là tên lừa đảo liền đuổi theo hắn. Công nhận tên Jong Do chuyên nghiệp chạy nhanh thật. Cơ thể Sung In hơi phì nhiêu nên khó đuổi kịp tên này. Hắn chạy đến bãi đỗ xe và lấy xe tẩu thoát. Cùng lúc đó cảnh sát Park đến kịp cùng Sung In đuổi theo hắn. Tài lái xe của tên này cũng đỉnh quá, lạng lách đánh võng cua vài vòng mà không vấn đề gì. Cảnh sát lâu năm như cảnh sát Park cũng chóng mặt. Tên Jong Do nhân lúc không ai chú ý liền đổi xe nhưng làm sao mà qua mặt được Sung In. Bố mày nhịn mày lâu lắm rồi. Sau màn đua xe đến chóng mặt thì Jong Do đã bị bao vây bởi xe cảnh sát và xe của Jao Kebe. Hết đường lui hắn bắt đầu xông phi lên muốn liều một phen, nhưng liều lần này lại không được ăn nhiều mà ăn cơm tù. Đến đồn cảnh sát Park tra khảo tên Jong Do vì sao anh lại đi lừa gạt những người có tên trong danh sách này. Đã vậy còn nhầm Sung In ở tổ 1 và tổ 3 nữa chứ. Jong Do chỉ nói người có ghi trong danh sách này là người xấu, kẻ tổn thương lại muốn làm tổn thương người khác. Vậy Jong Do là người tốt ư? Đương nhiên là không rồi. Jong Do khuôn mặt tỏ vẻ đáng thương. Anh vừa mới được thả rông 1 tuần, bây giờ mà bắt vào tù một lần nữa thì chắc phải vào đó rất lâu. Đẹp trai mà phải vào tù thì tiếc quá. Jong Do muốn làm một cuộc trao đổi. Anh sẽ lấy 6 tỷ tiền thuế của tên Jin Seok về cho Sung In. Chỉ cần anh đừng cho anh ta vào tù là được. Sáng hôm sau, đội trưởng Sung In tổ 1 gọi điện đến cho cục trưởng An Tae Guk hóng hớt và bắt đầu lan tin đồn về Sung In. Sung In đến chỗ làm nghe thấy đồng nghiệp nói anh ăn hơi to, nhưng Sung In chỉ nghĩ mình ăn vô duyên thế cơ à. Nhưng không phải như vậy. Có người tung tin đồn anh thu về một khoản tiền kết xù ăn một mình. Bỗng nhiên nhân viên quay ra nói Sung In chỉ cần tiền mà không quan trọng cái khác. Tất cả mọi người trong văn phòng quay ra chỉ trích Sung In. Chỉ có mỗi Sung Hee là vẫn tin người chú tốt bụng của mình không bao giờ làm như thế. Có người đích thân gọi điện đến văn phòng tố cáo Sung In ăn tiền, mà người nghe lại là Baek Sung In, tổ một cái tên mà Jong Do chưa kịp lừa đảo đã bị bắt vào tù. Nghe thấy vậy Sung In chỉ thấy buồn cười thôi. Sau đó cục trưởng An gọi Sung In đến. Anh ta chưa cần biết người tố cáo đó là ai, thông tin có chính xác không mà đã vội vàng kết luận Sung In có tội. Đã vậy còn lập hội đồng kỷ luật đình chỉ anh. Cho dù Sung In có nói 10 lần là anh không hề nhận hối lộ thì cục trưởng An cũng không tin anh. Cục trưởng An gọi Jin Seok lại gần và bắt Sung In tại đây tạ lỗi với Jin Seok. Nếu anh làm theo thì chuyện anh ăn hối lộ sẽ được bỏ qua. Thì ra là vậy. Quen biết nhau nên hỗ trợ nhau hết rồi. Người anh tiền bối Jimin của Sung In cũng bị đuổi như này. Kết cục của con kiến thợ luôn không có gì tốt đẹp. Thì ra từ trước đến nay Sung In vẫn làm dưới một bộ máy thối nát mục rữa như thế này. Sung In đến nhà người dân bị cục thuế đến đòi tiền. Anh nhìn thấy người già và trẻ nhỏ sống trong cảnh cơ cực bần hàn mà vẫn phải đóng đủ các thứ thuế cho người giàu. Kẻ mạnh thì vẫn mạnh, kẻ yếu thì vẫn yếu. Nhờ có ngày hôm nay mà Sung In đã có quyết định thay đổi cuộc đời anh. Sung In đến chỗ Jong Do và bắt tay cùng anh ta quyết tâm lừa tên Jin Seok 6 tỷ số tiền mà hắn trốn thuế. Jong Do được thả ra với thỏa thuận cùng Sung In bắt tay lấy tiền của tên xấu xa Jin Seok. Trong thâm tâm Sung In vẫn một lòng nghĩ lấy 6 tỏi đó là tiền thuế chứ không phải tiền đi lừa đảo. Thuế là dùng cho quốc dân, mọi công dân phải có trách nhiệm đóng thuế. Jong Do như được thông não gật gù ra vẻ hiểu ý. Sáng hôm sau Sung In đi làm thì nghe nói đài truyền hình muốn ghi hình của anh. Đài truyền hình ở đây chính là tên Jong Do kia. Anh ta ăn mặc lịch sự gọi Sung In ra ngoài nói chuyện. Sung In yêu cầu lần sau Jong Do đến đây phải báo trước cho anh. Trên xe Jong Do đòi số lẻ của 6 tỏi kia làm phí dịch vụ. Phí mà cũng cao vậy luôn đó hả? Jong Do dẫn Sung In đến hang ổ thịt lợn. Người đứng đầu là Ha Do, lần trước Sung In đã gặp. Ha Do có biệt tài chế ra hàng trăm cái điện thoại và thẻ ATM đứng tên người khác. Một khi cảnh sát tóm được thì việc làm ăn của bọn họ sẽ tan biến. Nhưng ông anh này thì khác. Anh ta khá sáng tạo và có một trí tuệ cảm xúc cao ngất ngưởng. EQ thì cũng được nhưng IQ thì thấp. Hay còn nói cách khác là tên Ha Do này hơi ngốc. Đến nơi của Ha Do như lần trước đã gặp thì hai người biết rõ về nhau. Tiếp đến Jong Do dẫn Sung In đi gặp tên Gia Quang, người tạo ra 100 cái website lừa đảo đáng tin cậy. Trong khuôn mặt và dáng người anh ta giống một tên đòi nợ thuê hoặc đồ tể gì đó hơn là người có chuyên môn về máy tính. Quả thật câu nói nhìn mặt mà bắt hình dong không hợp trong trường hợp này. Anh này có khả năng chuyên môn cao. Ngoài ra còn có biệt danh là bàn phím. Tiếp theo hai người đi gặp một cô gái tên là Mizu có biệt danh là hoa rắn. Mizu đánh golf đỉnh của chóp. Phụ nữ luôn có lợi thế hơn đàn ông bởi anh hùng khó qua cửa ải mỹ nhân mà. Lần đầu Sung In gặp Mizu thì cảm thấy cô bé khá là thô lỗ. Jong Do bảo do Mizu bị tổn thương tình cảm thôi chứ cô ấy là người tốt đó. Người cuối cùng là bà No Bang Siêu. Bà ấy hiểu biết về trà rất nhiều. Vừa đến nơi hai người đã nhìn thấy cảnh một anh chàng tay run rẩy bị lôi ra. Chưa vào mà đã bị dọa như này rồi. Ngồi xuống Jong Do đặt vấn đề với bà Bang Siêu ngay. Vụ án 6 tỷ cần bà giúp đỡ. Diễn một màn kịch với hai người đây thì bà có thể hồi lại thanh xuân của mình. Bà Bang Siêu là người có kinh nghiệm nhiều năm.
Thấy Rong Do vẫn còn là một cậu thanh niên có khi miệng vẫn hôi mùi sữa, bà ta coi thường và không muốn hợp tác. Rong Do đành ra tuyệt chiêu công kích và nói câu mập mờ để bà Bang Siêu hiểu nhầm Rong Do quen ông chủ tịch nào đó. Cuối cùng bà ta yêu cầu gọi cho chủ nhiệm Kim để xác nhận. Không ngờ bà lại có thể nhận được câu trả lời chắc như đinh đóng cột của chủ nhiệm Kim. Quả thật Rong Do đã cứu chủ tịch Wang một mạng. Sung In đi gặp xong những người có thể giúp mình thì trở lại văn phòng thuế. Sung Hee thấy anh ở đây liền nói cô muốn làm việc với Sung In lâu thật lâu. Sung Hee muốn kết thúc vụ của Jin Seok. Như thế Sung In sẽ không bị sao và tiếp tục làm việc ở đây. Sung In chỉ buồn bã nói với Sung Hee rằng nếu từ bỏ để bảo vệ một tổ trưởng bất tài như anh thì không đáng đâu. Nếu Sung Hee cứ từ bỏ như này thì sẽ lừa dối bản thân cô một lần nữa. Nói rồi Sung In rời đi. Tại phòng của Ha Jo Mi Ju đến đây tìm anh ta. Cùng lúc đó bà Bang Siêu và Gia Wang cũng có mặt. Thì ra Rong Do hẹn mọi người đến đây để bắt đầu công việc. Vụ án lừa đảo 6 tỷ của Ma Jin Seok bắt đầu. Nếu thành công thì mỗi người sẽ được 120 triệu. Bà Bang Siêu nói rằng đây chỉ như miếng bánh mì nhỏ đối với bà mà thôi và bà không muốn tham gia. Rong Do nói nếu nhận được 6 tỷ won thì sao? Nghe đến con số khiến cho mọi người đều ngơ ngác khi con số quá to. Bà Bang Siêu nghe đến con số đó liền đồng ý vội, sợ không đồng ý sẽ bị tuột mất số tiền ra khỏi tay. Sung In được Mi Ju dạy cho cách lừa đảo. Đầu tiên là gọi cho người nhà đối tượng nói rằng mẹ anh ta bị tai nạn, nhưng chưa nói được 3 câu thì đầu dây bên kia đã tắt máy rồi. Tiếp đến Rong Do đưa anh đến quán cà phê để nhìn thấu mọi chi tiết trong một tình huống, từ son môi nụ cười cách ăn mặc công việc. Tất cả Sung In phải ghi nhớ và sắp xếp ở trong đầu. Tiếp theo là phải ngồi bên cạnh Gia Wang xem anh ta làm web đen, rồi đi theo Ha Jo xem cách anh ta ăn vạ lấy tiền. Tuy hơi đau nhưng cách này có vẻ hiệu quả nhất. Sung In rất chăm chỉ, tan làm anh đến chỗ của mọi người học từng cách mà hôm qua mọi người dạy anh. Nhưng bản tính thật nên Sung In học làm lưu manh nó khó gì đâu. Ngày đầu thực hành mà thấy thất bại thảm hại. Ngoài quả húc vào ô tô còn bị thêm mấy cái bạt tai ra nữa thì hôm nay anh đã thành công cưa gái. Tuy gái này không được xinh xẻo cho lắm nhưng thôi méo mó có hơn không. Lúc này bên đội 3 Sung Hee đang gọi cho đội trưởng Sung In liên tục mà anh không bắt máy. Cô ngồi trên xe công ty đi qua thấy anh đang đi cùng Rong Do cười nói vui vẻ. Sáng hôm sau đồng hồ còn chưa báo thức mà Rong Do đã gọi cho Sung In đến chỗ kho hàng ngay. Sung In lấy chìa khóa xe của vợ định dùng xe chở hàng đi. Lúc này Sung Hee cũng đi sau theo dõi Sung In. Đến hang ổ của Rong Do anh bắt đầu tóm tắt về đối tượng. Tên hắn là Jin Seok. Hắn làm chủ 18 quán bar và 4 hộp đêm ở Gangnam. Thú vị hơn hết là 22 cơ sở này không cái nào đứng tên của Jin Seok. Cứ mỗi 3 tháng anh ta lại đổi tên hộp đêm một lần. Jin Seok đang giữ thuế lũy tiến, thuế thu nhập cá nhân và thuế tài sản mà chủ hộp đêm phải nộp. Riêng khoản đó hắn đã có 5 tỏi rồi. Những người làm giả thẻ tín dụng để nộp ít thuế hơn không có tí liên quan nào đến anh ta cả. Ha Jo có nhiệm vụ theo dõi Jin Seok thấy anh ta rất chăm chỉ. 7 giờ sáng hắn ta dậy ăn sáng rồi làm việc. Hắn ta dùng điện thoại cùi bắp nên không thể hack được. Jin Seok rất thích cá cược khi chơi golf. Hắn ta rất giỏi, 10 trận đã thắng 7. Quan trọng hơn Jin Seok không uống rượu và không thích chơi bời. Nếu hắn ta không trốn thuế và không có tính cách hách dịch thì chắc chắn sẽ là người đàn ông lý tưởng của nhiều chị em. Đúng là ông trời không cho ai hết tất cả. Đồng minh của Jin Seok là kế toán thuế của Choi Cheon U giúp ông trốn thuế. Ông No Deok Ji quản lý bất động sản. Ông No rất giỏi biết khi nào nên đầu tư vào mảnh đất đó và khi nào vành đai xanh bị gỡ bỏ. Jin Seok ký hợp đồng nâng cao tỷ lệ rừng đã tiết kiệm được 2 tỷ tiền thuế thu nhập chuyển nhượng. Khi ông No ở cạnh Jin Seok thì rất khó có thể lừa ông ta về mảng bất động sản. Vậy đầu tiên nhóm của Rong Do phải lừa được ông No và lôi kéo ông ta vào đội của mình. Rong Do bắt đầu lên kế hoạch cho mọi người. Sung In bị Sung Hee theo dõi mà không hề hay biết. Đến khi Sung Hee vào tận hang ổ của anh rồi mà anh vẫn không hề hay biết. Sung Hee đi vào gọi Sung In. Cô khen anh nhìn được đấy. Sung Hee còn quen được cả Mi Ju. Cô nhắc nhở ông chú Sung In của mình đang bị lừa đảo. Những gương mặt này đều là lừa đảo hết. Sung In kéo Sung Hee ra ngoài để nói rõ cho cô biết. Có người lạ vào hang ổ nên mặt ai cũng căng thẳng. Sung Hee kéo đội trưởng ra ngoài nhắc đi nhắc lại rằng Rong Do là kẻ lừa đảo chuyên nghiệp nên anh không được gần anh ta. Sung In cũng đã biết điều đó. Chỉ là họ đang giúp anh thôi. Sung In biết điều này rất khó để Sung Hee tin vì ngay bản thân anh cũng đang cá cược vào đây. Sung Hee tức giận nhắc cho Sung In nhớ rằng anh còn mẹ già con thơ ở nhà. Chưa kể vợ anh cũng đang rất vất vả. Nói rồi cô bỏ đi. Ngồi trên xe Sung Hee nhớ về hồi đó cô cũng bị tên Rong Do kia lừa. Hắn nói sẽ không bao giờ hẹn hò với cô nếu biết cô nghèo. Rong Do đã lừa Sung Hee khiến cô đau khổ buồn bã trong một thời gian dài. Về đến nhà Rong Do mở vali chứa những bức ảnh kỷ niệm của anh và Sung Hee ra rồi anh lại cất hết đi. Sáng hôm sau đi làm Sung In không thấy Sung Hee đi làm. Anh gọi cho Rong Do bảo anh ta hãy hành động luôn vào hôm nay. Mi Ju bên này hóa trang thành cô thư ký lịch thiệp nhẹ nhàng chu đáo. Gia Wang cũng đang theo dõi tài khoản ngân hàng của ông ta và rút tiền trong thẻ của ông ta liên tục. Nhìn thấy số dư bị trừ liên tục ông No hoảng hốt. Bây giờ là đến lúc Ha Jo ra tay. Anh gọi điện cho ông No giả danh là nhân viên ngân hàng. Ha Jo nhắc ông No đi ra rút hết tiền về nhà mình đi. Đây là cách để ông có thể giảm thiểu thiệt hại trước mắt. Ha Jo nói sẽ cho nhân viên ngân hàng đến gặp ông No. Chỉ cần ông làm theo những gì nhân viên nói là được. Lập tức Rong Do vào vai nhân viên ngân hàng đến gặp ông No. Anh hỏi ông No còn tiền trong ngân hàng nào khác không? Đương nhiên là còn rồi. Rong Do bảo ông ta đi rút ngay nếu không thì sẽ mất hết cả số đó mất.
Ông Nô tin tưởng Jong Do là nhân viên ngân hàng nên không cầm số tiền kia đi theo. Lúc này Sung In lái xe đến. Lần đầu làm chuyện ấy nên anh cũng hơi lo sợ. Bên này Sung Hee lo chuyện xấu sẽ xảy ra với Sung In nên đã gọi cảnh sát báo cáo về vụ lừa đảo này. Ông Nô đi rút nốt số tiền trong ngân hàng khác về. Jong Do liền đưa cho ông Nô một tờ giấy để ông ký vào đó. Cùng lúc đó Sung In bước vào giới thiệu mình là cảnh sát nhận được cuộc gọi báo ông Nô bị lừa đảo qua điện thoại. Ông Nô nói ông không có báo cảnh sát. Sung In thật thà cố chấp nói có người báo ông bị lừa mà. Jong Do đằng sau bất lực với ông chú to con này. Kế hoạch là đưa ông Nô về đồn cảnh sát lấy lời khai. Vậy mà Sung In mãi không nói được rồi cứ đứng đó đôi co với ông Nô. Sung In nói hớ tự khai rằng Jong Do chính là nhân viên từ dịch vụ giám sát tài chính. Câu nói ấy khiến ông Nô nghi ngờ. Lần đầu gặp mà sao anh lại biết? Nếu cứ đứng đây nói qua nói lại chắc kế hoạch bị Sung In phá hỏng mất. Jong Do đành lên tiếng để ông Nô đi theo Sung In. Ra đến cửa thì Sung Hee đi vào nói hết mọi chuyện. Cô còn nói đây toàn là người lừa đảo và muốn Sung In đi cùng mình. Hơn nữa Sung Hee đã gọi điện báo cảnh sát rồi. Cảnh sát đến bắt Sung In và Jong Do về đồn. Đi theo họ còn có cả ông Nô và Sung Hee đều được áp giải đi. Lần đầu tiên Sung In bị bắt thì mặt anh thấy rất tội lỗi. Cả bầu trời tự nhiên tối sầm lại. Sung Hee bên này ngồi chờ tin tức của Sung In bên ngoài. Cô chợt nhận ra rõ ràng cô còn chưa nói tên của mình cho cảnh sát biết. Vậy sao cảnh sát lại nói được tên của mình? Và rồi cô đi vào bên trong tìm Sung In thì thấy anh không còn ở đó nữa. Thì ra cuối cùng cũng chỉ là một vở kịch do Jong Do tạo ra. Sung In và Jong Do cũng được bà Bang Siêu đưa lên ô tô rời đi. Bên này cảnh sát thật đến nhà ông Nô. Ha Jo ra mở cửa đuổi khéo hai anh cảnh sát đi. Vậy là thành công vụ đầu tiên chót lọt. Chuyển cảnh Jong Do và Sung In đi gặp ông Nô muốn lôi kéo ông tham gia cùng mình. Nếu ông kiện bên họ thì cũng không có bất kỳ bằng chứng nào cả. Tối đến Sung Hee đi vào hang ổ và gọi Sung In ra. Cô muốn nói chuyện với đội trưởng. Tại quán thịt nướng vỉa hè Sung Hee muốn đội trưởng của mình dừng lại mấy chuyện anh đang làm. Sung In cũng hiểu đó không phải ý hay để đòi nợ thuế của mấy kẻ trốn thuế. Anh cũng hiểu Sung Hee hành động như vậy là điều tất nhiên. Nhân viên công chức ai lại đi lừa đảo bao giờ. Thật ra Sung Hee không muốn nói đến danh phận nhân viên hay luật pháp gì ở đây cả. Cô chỉ sợ đội trưởng của mình bị tổn thương thôi. Vì tên Jin Seok mà đánh đổi cả sự nghiệp có đáng không? Sung Hee muốn tự cô sẽ đi lấy 6 tỏi trốn thuế của tên Jin Seok kia để Sung In dừng tay lại. Nhưng Sung Hee đâu có biết rằng tên trốn thuế đó được cục trưởng An bao che và bắt tay làm đồng bọn với hắn rồi. Sung Hee vẫn muốn thử một lần làm cho tên Jin Seok kia nôn đủ 6 tỷ tiền thuế. Bước ra khỏi quán thịt nướng Jong Do khen Sung Hee uống rượu giỏi. Anh hỏi cô vào làm nhân viên nhà nước khi nào? Rõ ràng cô học nghệ thuật mà. Sung Hee mạnh mẽ nói nhờ Jong Do mà cô đã học được cách ghét bỏ lý tưởng trừu tượng. Sung Hee cũng nói đội trưởng của cô là con người chân thật. Anh ấy không giống Jong Do. Đó là lý do tại sao cô rất quý mến đội trưởng của mình. Sáng hôm sau tại văn phòng thu thuế Sung Hee nhờ trưởng ban giúp cô họp mọi người lại để điều tra vụ trốn thuế của Ma Jin Seok. Trưởng ban liền đồng ý. Ông cũng nói quyết liệt và đưa ra phương án để cả đội thực hiện. Bên Jong Do cũng bắt đầu kế hoạch lừa bất động sản của Jin Seok. Cả hai bên đều có phương án riêng của mình. Vậy ai sẽ nhanh chóng lấy được 6 tỏi trốn thuế đây? Đội Sung Hee chưa gặp được Jin Seok đã thấy thất bại rồi. Cô chuyển hướng đến tìm mẹ của tên trốn thuế kia. Còn bên Jong Do, không, từ giờ hãy gọi là đội đặc nhiệm số 38. Họ cũng đang bắt đầu lên kế hoạch bán lô đất mà 1000 năm sau cũng không phát triển được cho ngài Ma Jin Seok đáng kính. Làm nhiệm vụ này Jong Do cần bà Bang Siêu hỗ trợ thật tốt. Chỉ cần lời thì thầm của bà thì tên Jin Seok kia đang ngủ trên giường cũng nhảy vọt đi mua đất. Jong Do bắt đầu tung tin đồn về miếng đất kia để Jin Seok cắn câu. Sung Hee bên này vẫn ngốc nghếch nghĩ rằng mình sẽ lay động được lòng tên trốn thuế. Cô đi báo cáo với cục trưởng An để có thể bắt tên Jin Seok đó bất cứ lúc nào. Rõ ràng hôm qua Sung In đã nói cục trưởng An và tên trốn thuế kia cùng một thuyền mà Sung Hee lại làm quả tự đấm vào mình. Cuối cùng cô vẫn không di chuyển được cục diện. Tại bãi đất hoang bà Bang Siêu cùng Jong Do đến đây để xem trước tình hình. Bà Bang Siêu cũng nói cho Jong Do biết ông Jae Sung cựu cảnh sát đã đến tìm bà. Ông ấy hỏi về vụ này rất nhiều. Có lẽ bà phải rút khỏi vụ này thôi. Vừa về đến nhà thì Jong Do gặp ông chú cảnh sát Jae Sung. Ông Jae Sung vào ngắm nhà thì khen nhà Jong Do cũng đẹp đó. Ông nghe được thông tin anh đang vớ được con mồi béo bở về mua bán đất. Ông nhéo má anh và không quên dặn dò anh phải tỉnh táo khiến cho Jong Do bực bội. Ông Jae Sung cũng không quên nhắc để Jong Do nhớ bố anh cũng từng là cảnh sát nhận hối lộ còn anh thì vừa ra tù đã đi lừa lọc người khác. Sau đó ông Jae Sung tát Jong Do một cái, cho dù cậu có đi lừa lọc ai thì cũng phải tém lại. Đừng để ông phải nhốt cậu vào tù một lần nữa. Ông sẽ theo dõi anh đến khi anh 60 tuổi đó. Nói những điều cần nói xong ông rời đi. Jong Do gọi điện cho anh em thông báo bà Bang Siêu đã rút khỏi vụ này. Thế nên anh em phải chuyển sang phương án B. Sáng hôm sau Miju đến chỗ Ma Jin Seok làm việc. Gia Wang cũng đến đây đưa cho Miju điều khiển từ xa. Chiếc bút này dùng trong điều khiển quả bóng golf. Nhấn một lần là thắng trên điểm quy định, nhấn 2 lần là thắng dưới điểm quy định, nhấn 3 lần là một gậy thắng ngay. Miju ấn thử thì thấy quả đúng là lợi hại. Bộ môn này quả thật không dành cho Sung In. Anh chê bóng nhỏ quá nên đánh không trúng phát nào cả. Miju ấn điều khiển để Sung In đánh bóng vào được ngay. Jin Seok thấy vậy không quên chế nhạo anh đánh trông như thằng ngốc vậy. Đây cũng chính là điều Jong Do muốn. Tên Jin Seok này sẽ nhìn thấy Sung In mà coi thường anh. Quả không sai. Tên trốn thuế này bắt đầu khoe khoang trong khi hắn giàu là do trốn thuế.
Sung In theo cảm xúc của mình đến gần Jin Seok thách đấu với anh ta. Sung In còn mạnh miệng nói anh sẽ mua xe ô tô bằng tiền thắng được của Jin Seok. Và rồi vụ cá cược bắt đầu. 1 triệu một lỗ. Nhờ có sự trợ giúp của Miju mà Sung In ngồi xem Jin Seok chơi golf như một kẻ tấu hề. Hắn ta thua liên tiếp rồi có chút bực bội đi ra. Bỗng hắn ta nhìn thấy Miju đang lén la lén lút. Hắn ta xông đến khiến cho Miju giật mình nhét vội điều khiển vào cốc coca. Đến gần Miju thấy cô không có gì hắn liền đi vào nhà vệ sinh rửa tay. Sung In và Miju được một phen toát mồ hôi chân. Sung In đi theo tên Jin Seok kia vào nhà vệ sinh. Anh cũng lịch sự mời Jin Seok một bữa ăn coi như trả lại anh ta tiền. Sung In còn nói cả hai cùng dùng bữa tối vui vẻ đi vì bây giờ hai người là bạn bè mà. Jin Seok nghe thấy Sung In nói vậy liền chắc chắn anh là một tên ngớ ngẩn. Rồi đến lúc mất 6 tỏi không biết ai mới là thằng ngớ ngẩn đâu nha. Tại bữa ăn giống như thói quen Jin Seok không động đũa để mặc cho Sung In ăn một mình. Cho dù Sung In có mời gãy đũa gãy bát tên Jin Seok này cũng không động vào một miếng. Đang ăn thì Sung In có điện thoại. Anh ra ngoài nghe điện thoại và nói đến chuyện đất đai. Đúng chủ đề bất động sản của tên Jin Seok kia nên hắn tai thính hơn hẳn. Rong do nhắc Sung In cúp máy tránh nói dài dòng lộ hết bây giờ. Vào đến bàn ăn tên trốn thuế kia niềm nở với Sung In hơn hẳn. Hắn ta chủ động rót rượu rồi hỏi anh về thông tin hữu dụng như đất đai gì đó. Sung In nhập vai cũng tỏ vẻ không có ý định nói cho tên Jin Seok kia biết, nhưng hắn ta cứ nằng nặc đòi Sung In phải nói ra. Được rồi, chú thích thì anh chiều. Đây là chú mày ép anh đấy nhé. Sung In bắt đầu nhập vai làm có đất đi mồi chài Jin Seok. Anh nhấn mạnh giá đất bên đó tăng gấp 5 lần nếu tham gia vào đó. Jin Seok cười như bố đẻ em bé rồi nói không bao giờ được giá như thế. Sau đó hắn đi ra ngoài gọi điện cho ông No, cố vấn bất động sản đáng tin cậy của hắn. Ông No bên này cũng nhận được cuộc gọi của Jin Seok. Ông No cũng nói mấy lời để tên Jin Seok xuống tay trả giá luôn. Sau khi nghe được những thông tin mật như thế, Jin Seok quay về bàn ăn muốn tham gia đầu tư ngay. Sáng hôm sau tại chỗ làm của Sung In, Jin Seok cũng mò đến đây tìm anh để gặp thị trưởng của khu bất động sản ngàn vàng đó. Jin Seok muốn thay đổi lịch hẹn đi luôn bây giờ. Hắn ta cũng rất cẩn thận vì sợ nếu là lừa đảo thì thay đổi lịch sẽ bị vỡ kế hoạch ngay. Còn nếu là hàng authentic thì thay đổi cũng không vấn đề gì. Ngồi trên xe của tên ma Jin Seok, Sung In khéo léo gọi cho Jong Do thông báo anh và Jin Seok kia đang đi đến chỗ bất động sản rồi. Vì thế hãy nhanh cái chân mà đến đó đi. Jong Do nghe được tin thì tức tốc gọi cho Gia Quang và không cẩn thận anh đã gặp tai nạn xe. Đúng là không cái đen nào giống cái đen nào. Ngay cả lừa đảo thì kiếm được đồng tiền cũng phải đổ máu và nước mắt đó chứ. Trong lúc hôn mê, Jong Do nhớ đến lần đầu tiên gặp Sung Hee. Có lẽ anh cũng thích cô ngay từ lần đầu tiên gặp mặt. Sau khi lấy lại chút ý thức, Jong Do bước xuống xe loạng choạng lấy chìa khóa xe dự phòng tiếp tục kế hoạch. Bên này Sung In như ngồi trên đống lửa. Anh giả bộ buồn đi vệ sinh để kéo dài thời gian cho đồng bọn thực hiện kế hoạch. Sung In còn gọi cho anh bạn cảnh sát Park hỗ trợ giúp anh. Lên đến xe, Jin Seok liên tục nhắc nhở Sung In nếu mà lừa hắn ta thì đừng có trách. Nghe vậy Sung In sợ vãi linh hồn. Trong cái khó ló cái khăn, may mà có sự hỗ trợ của xe cảnh sát đến chặn xe của tên Jin Seok lại để kiểm tra hành chính nên xe của Jong Do đã vượt qua chót lọt. Jin Seok cãi nhau với nữ cảnh sát kia một hồi thì cảnh sát Park đến thông báo chỉ nhầm biển số xe thôi mà. Vậy là xe của Sung In và Jin Seok đi tiếp. Jong Do đến nơi và sắp xếp sẵn mọi thứ. Anh vào phòng nói giống như thể xếp trên xuống dưới kiểm tra làm cho ai cũng sợ. Nhìn qua một lượt anh đã bao quát được hết các công việc. Đã vậy anh còn thuộc được cả tên nhân viên trong văn phòng. Đúng là đỉnh của chóp. Cùng lúc đó Sung In dẫn Jin Seok bước vào. Jong Do còn chỉ tay 5 ngón hỏi hết nhân viên nọ đến nhân viên trai về kế hoạch sắp tới. Ai cũng phải cúi đầu trước anh. Nhìn thấy cảnh đó, Jin Seok tin sái cổ còn khen Jong Do tuổi trẻ tài cao. Ba người cùng đi đến mảnh đất 1000 năm sau cũng không phát triển nổi. Dưới cái miệng của Jong Do thì đây chính là tấc đất tấc vàng. Thấy Jin Seok còn băn khoăn thì Jong Do bắt đầu diễn màn kịch. Jin Seok chỉ cho Sung In 5% hoa hồng, còn Jong Do nói sẽ cho Sung In 10%. Chỉ cần Sung In giới thiệu cho người khác. Vì những câu nói mạnh miệng và đầy tự tin của Jong Do khiến cho Jin Seok thích thú. Hắn ta thấy anh tuy còn trẻ tuổi mà có tính cách mạnh mẽ, hỏi sao chức vị to như thế. Sung Hee bên này vẫn cố chấp với ý niệm của mình đi gặp cục trưởng An. Anh ta hỏi cô lo tâm khổ tứ như vậy chỉ vì đội trưởng Sung In phải không? Cục trưởng An vinh váo nói rằng mọi quyết định là do phòng kỷ luật chứ anh ta không hề có quyền cho Sung In nghỉ. Nói rồi anh ta đuổi Sung Hee ra ngoài. Sung Hee bước ra gặp được trưởng ban. Ông kéo cô lên sân thượng rồi mở tờ giấy thông tin về Jin Seok kia. Jin Seok có liên quan đến Bang Beat. Bang Beat đã đưa tiền cho Jin Seok để anh ta đầu tư sinh lời, sau đó sẽ trả lại cho Bang Beat. Hai người này móc nối với Choi Cheon-u, cựu chủ tịch tập đoàn Guhyang, mà cũng chính ông ta là người tham gia vào một vụ bán hàng đa cấp bất hợp pháp. Số tiền thuế ông ta nợ hiện đã đạt ngưỡng gần 100 tỏi. Chỉ cần tên Bang Beat kia bị bắt thì Sung In sẽ không bị đình chỉ nữa. Bên này kế hoạch của Jong Do đã tạo được niềm tin cho Jin Seok. Hắn về sẽ tìm tên mảnh đất đó trên bản đồ đăng ký đất đai. Giờ chỉ còn nhiệm vụ của Gia Quang tạo ra một trang web giống thật nữa là xong. Sung In cố kéo dài thời gian để Gia Quang và Miju kịp đi đến văn phòng của Jin Seok cài đặt bản đồ đăng ký đất đai. Tại quán ăn, Sung In cùng Jin Seok ăn trưa để kéo dài thời gian. Cùng lúc này Gia Quang, Miju và Ha Jo cũng đến nhà của Jin Seok. Miju và Gia Quang có nhiệm vụ chính là kéo chân tên quản lý nhà để Ha Jo lên trên bẻ khóa thêm dấu trang đất đai mà họ đã cài sẵn.
Khi Ha Do thông báo mọi việc đã xong xuôi thì tất cả cùng rút về. Xong nhiệm vụ tất cả cùng gặp nhau ra về. Kế hoạch tiếp theo là phải tìm một người thay thế bà Bang Siêu làm chủ đất. Không ai khác chính là đại bác Ha Do. Bình thường trông anh xấu xấu bẩn bẩn vậy thôi, nhưng khi khoác lên người chiếc áo sơ mi trắng đeo thêm cặp kính thì tri thức đầy mình. Ông Jae Sung cũng đang theo dõi nhất cử nhất động của đội 38 này. Nhìn thấy hành động của họ, ông mỉm cười đầy ẩn ý. Sung In về tòa thị chính vào chỗ làm việc của mình thu dọn đồ đạc, như thể anh sẽ không quay lại đây nữa. Cho dù quyết định của ủy ban là gì thì anh nhất định không hạ mình để tồn tại ở đây nữa đâu. Sung In đã sống hèn nhát như vậy quá nhiều năm rồi. Cuộc sống như vậy chỉ làm anh yếu đuối nhiều hơn thôi. Anh thu xếp hết đồ cá nhân của mình rồi đi về. Sung Hee gọi điện cho trưởng ban để mong sự giúp đỡ từ ông. Về đến nhà, Sung In nhìn thấy ông bạn cảnh sát đến chơi thì cũng hơi bất ngờ. Ông Jae Sung cũng đến nhà Jong Do để cảnh cáo anh rằng ông ta vẫn theo dõi anh và đã bắt hết mọi người trong nhóm. Ngày mai khi đi gặp Jin Seok, Jong Do chỉ cần ký vào tờ giấy bán tài sản kia thì lập tức ông Jae Sung sẽ đi đến còng tay anh ngay. Jong Do nói như một lời tuyên chiến. Ngày mai anh sẽ đi bắt ma Jin Seok ký vào giấy tờ. Ông Jae Sung cứ tiếp tục bám lấy anh đi và rồi anh sẽ chạy trốn. Ông Jae Sung còn đặt còng tay lên bàn rồi nói ngày mai Jong Do tự còng tay mình lại đi. Jong Do gọi điện cho Jin Seok và muốn ký hợp đồng ngay bây giờ. Anh bước đi đầy tự tin trên phố. Xung quanh anh phải có đến chục anh cảnh sát giám sát theo sau. Jong Do chạy như chó đuổi không dám dừng lại. Khi bị chặn bởi 2 đến 3 cái xe cảnh sát, anh cứ nghĩ mình đi vào ngõ cụt rồi. Nhưng trong thời khắc then chốt, bà No Bang Siêu đã giúp anh trốn khỏi tay ông Jae Sung. Bà còn cho hẳn 3 cái xe giống nhau, biển số giống nhau đi trên đường khiến cho đám cảnh sát hoa hết cả mắt. Chưa bắt được Jong Do thì đã bị đình chỉ rồi. Cuối cùng người bị còng tay là ông Jae Sung chứ không ai khác. Sau đó bà Bang Siêu cho người đến bảo lãnh 4 người kia ra khỏi trại giam. Bên này Jong Do cũng hẹn Jin Seok ra đóng dấu liên tục vào văn kiện. Chỉ còn 1 phút nữa là tiền chuyển vào tài khoản. Lúc này Jin Seok nói về khoản 5% hoa hồng của Sung In. Anh chẳng làm gì mà vẫn húp chọn 5% kia, quả là không xứng mà. Jin Seok đưa ra ý chia đôi 5% hoa hồng. Anh ta sẽ chi cho Sung In 2%, còn 3% là của Jong Do cho Sung In. Sung In nghe thấy hết và không ngờ Jin Seok vẫn bỉ ổi đến phút cuối. Sung In ngồi xuống nhẹ nhàng nói chậm rãi rằng anh ta đã bị lừa rồi. Jong Do cũng bỏ kính xuống hạ màn khiến cho tên Jin Seok kia như phát điên. Ôi 6 tỏi của hắn phải mất mấy tháng mới kiếm lại được. Sung In chưa bao giờ thấy bộ mặt này của Jin Seok. Hắn ta quỳ xuống cầu xin Sung In trả lại tiền cho hắn ta. Cùng lúc đó cả đội cùng đi vào. 6 người cùng nhau vẫy tay chào Jin Seok. Sung In dõng dạc nói cho tên trốn thuế này biết 5 tỷ 77 triệu tiền thuế giờ đây hắn đã trả đủ. Vậy sau ngày hôm nay anh mong Jin Seok hãy sống cho tử tế vào để con cháu đời sau nhìn lại còn tự hào. Thông tin Jin Seok thanh toán toàn bộ thuế đã khiến cho cục trưởng An sững người. Ủa, giúp cho anh ta trốn thuế mà giờ anh ta lại đóng là sao? Thị trưởng Gap Su hỏi vụ này của ai thì cục trưởng An nói của Baek Sung In đội 3. Anh ấy là kẻ to xác hèn nhát. Hình ảnh của Sung In trong suy nghĩ của cục trưởng An quả thật không mấy tốt đẹp. Anh ta cũng không quên nhắc cho thị trưởng biết Sung In từng đấm vỡ mõm Jin Seok. Mà Jin Seok Bang Beat Choi Cheon U cùng thất thủ thì bên tòa thị chính cũng rất gian nan. Vụ trốn thuế tiếp theo là của Bang Beat 58 tuổi, cựu chủ tịch tập đoàn Guhyang. Đây là tập đoàn đa cấp bất hợp pháp. Bang Beat là bạn thân của Choi Cheon U và được xem là cánh tay phải của anh ta. Tập đoàn Guhyang phá sản dẫn đến Bang Beat nợ thuế chính phủ 49 tỷ 77 triệu won. Con số này còn gấp 8 lần so với Jin Seok. Sung Hee nghiên cứu về ông Bang Beat cũng chỉ vì muốn cứu đội trưởng Sung In mà thôi. Bang Beat chuyển hết tài sản của mình cho con cái mà không trả một đồng thuế nào. Vậy mà ông ta vẫn có thể sống trong ngôi biệt thự rộng lớn ăn sơn hào hải vị. Sung Hee sẽ đánh vào truyền thông để làm rầm rộ thông tin này lên. Nếu như sự thật được phơi bày thì sẽ rất dễ để ép ông ta phải nộp thuế. Nói đi đôi với hành động đội 3 lên xe đến nhà Bang Beat luôn cho nó nóng. Sung Hee phân tích rất tỉ mỉ căn nhà. Cô còn lên sẵn kịch bản cãi nhau tại phòng trưng bày túi hàng hiệu của vợ ông ta. Họ sẽ tranh cãi về một chiếc túi xách có nhãn hiệu mọi người đều biết. Như vậy thì chưa cần đánh đã khai ra túi xách hiệu gì. Kịch bản thì như vậy còn thực hành không biết đội 3 sẽ như thế nào. Đội 3 đến trước của nhà Bang Beat cùng phóng viên nhưng ấn chuông mãi vẫn không có ai đi ra mở cửa. Sung Hee yêu cầu lấy thang để nhân viên trèo vào. Nhà báo cùng đội 3 đòi thuế đi vào biệt thự phá cửa đi vào. Lúc này ông Bang Beat đã ngồi sẵn ở đây để gặp mọi người rồi. Ông ta lịch sự hỏi mọi người ăn gì. Quan trọng hơn hết là ông ta rất phối hợp điều tra. Ông ta cũng nói thẳng với giới báo chí phóng viên lý do vì sao ông ta không đóng thuế. Ông Bang Beat đã bị mất công ty vì mọi người nói ông là một tên lừa đảo. Giờ ông ta không còn một xu dính túi và không thể trả nổi tiền thuế nữa. Tập đoàn Guhyang đã bị bán lỗ. Mô hình kinh doanh của ông Bang Beat ta là chia sẻ kinh nghiệm mua bán. Đó là hình thức kinh doanh hợp pháp và công ty ông cũng chẳng hề phạm pháp gì cả. Chỉ vì doanh số hơn 2 triệu một năm mà từ chối đóng dù chỉ 1 đồng để hối lộ các nhân viên công chức. Thế nên chính phủ đã gán cho Guhyang cái danh đa cấp bất hợp pháp và xé nát công ty. Nói rồi ông ta cúi người xin lỗi và quay ra nói bên thuế có thể bắt đầu được rồi. Bên thuế bắt đầu khám xét nhà thì cũng không có mấy đồ giá trị. Khác hẳn với những gì mà Sung Hee tưởng tượng. Chuyến này đi coi như công cốc còn gặp phải rắc rối nữa rồi. Cánh cửa phòng tầng 2 ban đầu Sung Hee nghi có két sắt. Đến khi mở ra bước vào trong thì đúng có két sắt thật. Sung Hee đắc ý yêu cầu ông Bang Beat mở ra. Biết đâu trong đó có mấy trăm triệu won thì sao.
Ông Bang Bít quay lại hỏi tên Sung Hee và ông sẽ nhớ cái tên đó. Mở kết ra thì tủ trống không, chỉ có mỗi di ảnh của người cha quá cố của ông ta mà thôi. Đội thu thuế Tây không ra về. Ông Bang Bít gọi Sung Hee lại hỏi cô đến đây để thu thuế hay để diễn trò. Sung Hee trả lời cô đến đây là để làm việc. Về đến phòng thuế, Sung Hee nhận được tin tên Jin Seok kia đã nộp thuế đầy đủ. Cô muốn đi tìm Sung In thì gặp Jong Jo. Sung Hee nói như tát nước vào mặt anh vậy. Sung Hee muốn Jin Seok đường chính đi nộp thuế để bên đội cô có thưởng và đội trưởng không bị sa thải. Giờ Jong Jo lừa hắn ta để đóng thuế thì đội trưởng sẽ bị sa thải mất. Anh và cô chẳng giống nhau chút nào. Tại nhà Sung In đến bữa ăn thì Jong Jo cũng tới. Anh tự xưng là cấp dưới của đội trưởng. Trong bữa ăn, con gái của Sung In không mấy thiện cảm với Jong Jo. Cô bé cho rằng Jong Jo chính là tên lừa đảo, nên tốt nhất anh hãy ăn cơm đi, đừng cố tỏ ra thân thiện và gần gũi hỏi chuyện của cô nữa. Xong bữa ăn, Jong Jo và Sung In đi ra ngoài làm vài chén cho dễ nói chuyện. Jong Jo hỏi hôm nay nhà Sung In tổ chức giỗ ai. Anh cũng thật thà kể cho người anh em mình nghe đó là anh vợ cũng là đồng nghiệp của Sung In tên là Jimin. Tiền bối Jimin bị vu cáo nhận hối lộ và anh ấy đã trải qua thời gian khó khăn. Thế nên chuyện không đáng có đã xảy ra. Ngày đó nếu Sung In tin Jimin một lần thì anh ấy đã không đi chầu Diêm Vương sớm như vậy. Năm ấy cũng chỉ vì tiền bối Jimin chống lại tập đoàn Guhyang nên mới thành ra như vậy. Guhyang có con số nợ cao nhất thành phố Seowon nên Jimin muốn tóm gọn công ty đó. Rồi cuối cùng ông ta trốn thuế và tiền bối thì có kết quả không mấy tốt đẹp. Quay lại vấn đề của đội trưởng. Jong Jo muốn trả lại 6 tỷ cho Jin Seok để anh ta không vu khống đội trưởng nữa. Sung In gạt đi nói rằng anh hành hung Jin Seok là có thật, còn nhận hối lộ thì không. Sung In cố gắng để bị đình chỉ công việc mà không bị đuổi. Bên này ông Bang Bít biết Jin Seok đóng tiền thuế thì ông ta ra lệnh cho thuộc hạ và mấy phát vào mồm hắn. Đã bị lừa mất 6 tỷ rồi bây giờ lại còn bị đấm cho đau quá. Đúng là quả táo luôn đến. Chỉ là nó đến sớm hay muộn mà thôi. Sung In tối nay không ngủ được. Anh đi đến hang ổ của mình và đồng bọn. Ở đây Jong Jo đã dán những khuôn mặt vàng trong làng trốn thuế lên đây. Vậy công cuộc đi tìm lại tiền thuế của đội đặc nhiệm 38 đã có thêm mục tiêu mới và lý tưởng mới. Điều này sẽ giúp ích cho đất nước. Và những người nghèo khó không phải gồng gánh số thuế mà mấy kẻ giàu có đã trốn. Đội đặc nhiệm 38 bắt đầu khởi đầu mới. Mọi người làm đủ mọi cách để 300 khách hàng trốn thuế của đội 3 phải nôn tiền ra trả đủ. Ngay chính cả Sung Hee cũng bận rộn nghe điện thoại vì khách hàng đòi đóng thuế quá nhiều. Còn 6 người đội 38 đang làm việc chính nghĩa bước xuống đường đi tung tăng mà thấy bản thân mình ai cũng có khí phách. Tối đến Sung In cùng đồng bọn đi ăn thịt nướng. Anh cũng không biết việc mình đang làm có đúng hay không. Anh chỉ mong mình và mọi người sẽ không bị bắt nếu như anh vẫn tiếp tục công việc đòi thuế của mình. Jong Jo không bị bắt thì chắc chắn bọn họ sẽ còn gặp nhau rất nhiều. Sáng hôm nay đội trưởng đội 3 đi đến chỗ làm thì gặp cục trưởng An. Anh ta vẫn hách dịch giống y như ông sếp của tôi vậy các bạn ạ. An Tae Guk nhắc Sung In ngày mai hãy mặc vest đến hội đồng kỷ luật. Sung In đồng ý để tên An kia biến đi cho nước nó trong, quay lại nhìn mọi người mặt ai cũng buồn. Anh hỏi chuyện thì biết đội 3 của anh vì điều tra ông Bang Bít nên giờ Sung Hee đang bị khiển trách. Sung In muốn vào phòng thị trường Chon Gap Su để giải vây cho cô. Chỉ có Sung In mới biết ông Bang Bít không hề dễ đối phó. Anh chất vấn ông Kang No Seung vì sao lại để người trong đội làm điều đó. Ông Kang sợ Sung In sẽ giống như Jimin năm xưa. Ông sợ anh sẽ suy nghĩ không chu đáo rồi làm liều. Năm đó chỉ vì ông không tin Jimin nên bây giờ ông Kang vẫn còn hối hận. Bên này ông Gap Su bảo Sung Hee chỉ cần đến xin lỗi ông Bang Bít thì mọi chuyện của đội trưởng Sung In sẽ không bị truy cứu. Đương nhiên Sung Hee ngốc nghếch sẽ đồng ý. Tất cả mọi điều cô làm chỉ vì muốn ông chú đội trưởng thật thà Sung In không bị thôi việc. Trên xe Sung Hee muốn đội trưởng tiếp tục mạnh mẽ làm việc ở đội thuế. Anh phải đường chính yêu cầu người khác nộp thuế cho nhà nước, chứ không phải bắt tay cùng mấy tên lừa đảo đi lừa người khác để đạt được mục đích. Sung In hứa anh sẽ không tham gia cùng hội của Jong Jo nữa. Tại quán cà phê, cục trưởng An đi tìm người gọi điện tố cáo Sung In nhận hối lộ. Người đó không ai khác chính là Jong Jo. Ngày hôm đó chỉ vì Sung In kết hợp với cảnh sát bắt Jong Jo vào tù nên anh đã cay cú gọi điện tố cáo bừa để Sung In bị kỷ luật. Ngày hôm nay Jong Jo cũng nói cục trưởng An rằng hôm đó anh chỉ đùa thôi chứ không phải thật. Cục trưởng An không thể tin được mình bị một tên trẻ lừa gạt. Giải quyết xong với cục trưởng An thì Jong Jo đi vào thăm chú cảnh sát đáng kính Sa Jae Sung. Jong Jo nói lại những câu mà ngày trước chính ông Sa đã nói với bố của anh. Chính Jong Jo là người đứng sau yêu cầu ông No Deok Ji gọi điện cho ông Sa tố cáo anh lừa đảo. Jong Jo làm như vậy cũng chỉ vì muốn lên kế hoạch đưa ông Sa ngồi vào chỗ mà bố con anh từng ngồi mà thôi. Bên tòa thuế, một tên trốn thuế lâu năm cầm một túi tiền đến để nộp nhưng anh ta chỉ muốn gặp Sung Hee. Đã vậy trong người anh ta còn có hơi rượu. Ban trưởng Kang cầm túi tiền thì tên đứng đằng xa cũng đang lén chụp lại hình của ông. Cũng chưa biết ai đứng đằng sau vụ này nhưng Sung Hee và đồng đội cứ phải đuổi theo bắt người đã. Người chưa bắt được thì nhân viên phòng thuế đã nằm trên giường bệnh. Đội trưởng đến thấy người nằm đau đớn ở đây thì nhớ lại tiền bối của mình cũng từng bị dàn dựng vu oan như thế. Sung In biết chắc ông Bang Bít đứng đằng sau chuyện này. Vừa lúc đó Sung In nhận được cuộc gọi của anh bạn cảnh sát Park. Khi Jin Seok ra đầu thú đã đánh nhân viên đội thuế, Sung In gọi Jin Seok ra ngoài nói hết sự thật. Jin Seok chỉ biết đổ hết lỗi cho Sung In. Vì Sung In và Jong Jo lừa đảo anh ta nên giờ anh ta phải làm theo sự sắp xếp của Bang Bít.
Người của Sung In đã gây sự với Bang Bit nên ông ta đã dàn dựng hiện trường khiến nhân viên đội phòng thuế bị sa thải. Bang Bit đã hứa với Jin Seok, chỉ cần anh ta giúp Bang Bit thì ông ta sẽ đưa Jin Seok ra khỏi đây sau 1 năm. Sung In chỉ biết thở dài than vãn. Tiền đáng sợ đến thế hay sao? Ông Kang cũng suy nghĩ về những điều xảy ra. Ông sẽ xin nghỉ việc để không gây thêm rắc rối gì nữa. Ông Kang dặn dò Sung In hãy mạnh mẽ ở lại đến cuối cùng và nhận lương hưu nhé. Nói rồi ông Kang quay về phòng thuế đặt tấm thẻ nhân viên lại trên bàn và thu dọn hết đồ cá nhân của mình. Sung In đi hỏi cảnh sát Park cũng biết được tin. Bên cảnh sát muốn kết thúc vụ án vì có người đứng ra đầu thú nhận hết tội trạng. Nghe đến đây Sung In liền đến gặp Jong Do kể lại câu chuyện cho anh nghe. Sung In cần nghiền nát hết tất cả bọn xấu ngay bây giờ. Anh đề nghị Jong Do làm thêm một chuyện nữa. Jong Do nói nếu anh tham gia vào vụ này thì Sung In sẽ trả anh 10% chứ. Sung In hứa sẽ đưa hết những gì anh cần và muốn. Jong Do gọi điện cho đồng đội của mình để họp lại bắt đầu lên kế hoạch cho phi vụ mới. 10% của 50 tỏi con số cũng khá lớn đó. Như vậy thì đội 38 không thể từ chối. Bên này Bang Bit đang nói chuyện cùng Gap Su trong quán ăn. Bang Bit liên tục nhắc nhở Gap Su chuyện 6 năm trước ông đã quay lại cắn ông ta. Còn Jin Seok làm việc cho ông ta mà lại lấy tiền của ông ta để đóng thuế. Vậy thì những người đó đối với Bang Bit đều đáng phải ngỏm củ tỏi như nhau. Gap Su nói lại ông Bang Bit rằng ông ta đang hành xử vô cùng quá đáng và đưa ra những lời nói kinh tởm. Ông ta nên biết vị trí của mình ở đâu, vì ông ta không phải chủ tịch Choi. Tại hang ổ Jong Do đang họp lại nhân viên để tìm hiểu kỹ hơn về con người của Bang Bit. Ông ta không có bất kỳ một thông tin gì ngoài chiếc ảnh. Bang Bit có một con trai và một con gái. Con trai ông ta chỉ ở nhà và đánh bài cá độ. Con gái ông ta một tuần ra ngoài vài lần để đi dạo quanh khu chợ rồi lại về nhà. Công ty đứng tên con trai ông ta làm đa cấp bất hợp pháp. Mạng lưới đại loại như người trên lôi kéo người dưới rồi ký vào khoản nợ của mình. Sau đó bắt họ mua những sản phẩm để bán hoặc tìm những người thay thế vị trí của họ thì sẽ được tha. Như vậy công việc của họ giống như ăn trên mồ hôi công sức của người khác vậy. Ông Bang Bit này thật là tàn ác và mất hết nhân tính. Mizu bắt đầu đến công ty đa cấp của Bang Bit và đã ký hợp đồng. Cô muốn bên người bọn họ tìm đến cô trước vì bán được nhiều hàng. Kế hoạch bắt đầu. Hôm 30 thùng, hôm 50 thùng, hôm 100 thùng khiến cho đồng đội của cô từ lừa đảo nay phải đi làm cửu vạn. Những đồ mà công ty bán toàn là đồ thực phẩm chức năng bán không ai mua cho không ai lấy. Giám đốc kinh doanh thấy doanh thu của Mizu cũng khá ra gì và này nọ nên đã gọi cho Bang Ho Suk con trai Bang Bit. Chính anh ta cũng không thể tin Mizu có thể bán được nhiều thế. Mới chỉ có vào công ty 1 tháng mà Mizu sắp lên cấp độ vàng của công ty rồi. Ho Suk trực tiếp đến xem thì quả thật nhìn thấy Mizu đang lấy hết mấy trăm thùng hàng bốc lên xe. Đội 38 lấy hết mấy thùng hàng để tặng cho người già. Thấy người già đắp mặt nạ vui vẻ thì Jong Do và Sung In cũng phải bật cười. Sung Hee cũng đi gặp ban trưởng Kang. Cô liên tục xin lỗi ông ấy. Ông Kang chỉ mỉm cười nói rằng đồng đội bị thương và có một người ngỏm củ tỏi. Cái giá của họ đắt hơn ông rất nhiều lần. Vì vậy Sung Hee đừng thấy có lỗi với ông nữa. Trong nhà giam Jong Do cũng đi gặp bố mình. Anh kể cho bố mình nghe rằng anh đã bắt ông Sa Jae Sung vào tù. Bố anh lâu lắm rồi không nói chuyện mà hôm nay cũng phải thốt lên đừng làm thế. Quay lại phòng thuế. Từ lúc đội trưởng bị đình chỉ ban trưởng thôi việc đồng đội bị thương ai nấy đều phẫn nộ. Cả văn phòng loạn lên như cào cào châu chấu đánh nhau. Sung Hee chán nản đi ra ngoài gặp đội trưởng. Mặt cô như đưa đám thông báo với Sung In rằng ngày mai sẽ có buổi điều tra công khai. Anh chỉ bảo cô yên tâm vì nó sẽ không xảy ra đâu. Sung Hee cũng nhắc nhở đội trưởng rằng thị trưởng là người chống lưng cho Bang Bit. Nhưng đội trưởng Sung In biết từ đời nào rồi. Bên này Mizu lên chức phó giám đốc để tiếp cận Bang Ho Suk. Cô mời anh ta đi ăn tối rồi liên tục tâng bốc anh ta. Bang Ho Suk là người yêu vợ nên một câu anh ta nhắc đến vợ, hai câu cũng nhắc đến vợ. Mizu hỏi dò đến chị gái của Ho Suk. Qua lời kể của Ho Suk thì cũng không thu thập được gì nhiều. Bước tiếp theo của kế hoạch là Mizu phải nhắc đến Jong Do là người mua hàng của cô. Cách này quá đúng. Con mồi cắn câu muốn gặp Jong Do ngay lập tức. Sáng hôm sau Ho Suk trực tiếp đi cùng Mizu đến giao hàng cho khách hàng mua hết sản phẩm của Mizu là Jong Do. Ở bên này nhóm đội của Jong Do tổ chức một sự kiện mời hết tất cả ông bà quan to chức lớn ăn mặc sang trọng đến tham dự. Jong Do cũng mặc vest tóc vuốt vuốt như thể chủ tịch sang trọng. Khi anh đi lên bục cũng là lúc phóng viên báo chí chụp ảnh như đúng rồi. Mọi người ở dưới vỗ tay bôm bốp làm cho Ho Suk nghĩ Jong Do phải là chủ tịch công ty to lắm. Để làm cho giống Jong Do cũng chém gió vài câu và ở dưới cũng hô theo anh. Trông giống y chang phòng đa cấp lừa đảo. Tôi sẽ quyết tâm bán được 1 tỷ gói mè. Nói rồi cả hội trường đứng lên hô quyết tâm. Cảnh tượng này làm cho Ho Suk choáng ngợp với những gì mình vừa nhìn thấy. Cứ nghĩ mình là gà ai ngờ anh ta chỉ là thóc thôi. Kế hoạch tiếp theo tiếp cận con gái Bang Bit tên là Bang Mina là đi tìm đồ cổ làm mồi nhử. Quả thật cô ta đi đến đúng quán bán đồ cổ do bà Nô đứng bán hàng. Trong cuộc gặp gỡ đầu tiên của hai người, bà Nô giới thiệu về gốm sứ khiến Mina thích thú. Nhưng Mina là người biết chơi đồ cổ lâu năm nên không dễ dàng gì để cô ta đồng ý mua ngay. Phải răng tiếp một cái bẫy nữa để Mina mắc vào và sập bẫy. Quay lại bên này Jong Do gặp riêng Ho Suk. Anh đang ra sức mời gọi tên đần kia tham gia vào mạng lưới đa cấp giống như công ty của hắn. Chỉ khác là công ty của Jong Do làm với quy mô to hơn, hoành tráng hơn. Nên tên đần Ho Suk nhìn thấy cũng muốn ham. Ho Suk muốn mời Jong Do đi ăn tối.
Nhưng anh liên tục bảo Ha Do đọc ra một lịch trình dày đặc không còn lịch trống cho Ho Suk nghe. Nhìn mặt Ho Suk có chút thất vọng thì Jong Do hủy một buổi để đi cùng anh ta. Như vậy anh ta thấy tầm quan trọng của mình trong công việc của Jong Do rồi. Bên Sung In diễn một vở kịch để lừa Mina. Cuối cùng cũng có thể đưa cho cô ta tấm danh thiếp của Sung In để cô có cần gì thì liên lạc. Trên tờ danh thiếp đó ghi Cục Văn hóa Di sản. Sung In nhận được cuộc gọi của Cục trưởng An. Anh ta thông báo cho Sung In biết tin đã có người mới đến tiếp nhận vị trí ban trưởng thay cho ông Nô. Tae Guk cũng muốn mời Sung In đi ăn nhưng anh từ chối. Vì giờ đây anh có nhiều việc phải làm hơn là ngồi ăn với thằng cha này. Sau đó Tae Guk bắt đầu đi theo dõi Sung In. Sung Hee nhìn thấy Cục trưởng An đi theo Sung In liền gọi điện cho Miju để báo tình hình. Cả đội đang nháo nhào thu dọn hiện trường còn Sung In vẫn cứ là gọi điện nấu cháo với vợ và con. Sung In cũng đến nơi và Cục trưởng An cũng theo sát đến khu hang ổ. Gần đến nơi thì Sung In nhận được cuộc gọi của Jong Do. Anh lập tức dừng chân lại. Cũng đúng lúc này anh gặp được người của cảnh sát Sa Jae Sung. Anh ta lôi Sung In đi đến trại giam gặp ông Sa. Ông ta cảnh cáo Sung In đừng để Jong Do đùa giỡn với mình và thành ra kết cục như ông ta. Ông Sa nói Jong Do đã gài ông vào cái tội nhận hối lộ. Ông còn kể lại những điều tưởng như trùng hợp nhưng chẳng có gì là trùng hợp cả. Ông ta cũng biết Sung In đang theo dõi bang Beat vì 50 tỷ tiền thuế. Có bao giờ anh tưởng tượng ra khi kết thúc vụ 50 tỷ thì Jong Do sẽ làm gì với anh không? Rồi anh cũng sẽ giống ông Sa, ngồi tù mà vẫn chưa biết mình làm sai gì. Sau khi nói chuyện với ông Sa, Sung In quay lại hang ổ. Thấy Jong Do lo lắng cho mình thì anh thấy có lỗi với Jong Do. Ông Sa đã nhờ Sung In ghi âm lại lời nhận tội của Jong Do để ông ta được tại ngoại. Khi đó ông ta sẽ bắt Jong Do vào tù cho anh. Nếu làm như vậy chẳng khác gì Sung In đang phản bội Jong Do và mọi người. Sung In không thể ăn cháo đá bát với người đã giúp đỡ anh. Tại phòng Cục trưởng An, anh cho gọi Sung Hee vào hỏi cô biết bao nhiêu chuyện của đội trưởng Sung In. Anh ta đang muốn moi móc thông tin từ Sung Hee. Nếu Sung Hee khai ra thì cô sẽ cứu được đội trưởng Sung In và cô cũng tự cứu lấy mình. Sung Hee gọi điện cho Miju muốn gặp Jong Do. Cô muốn hẹn Jong Do ra nói chuyện. Sung Hee thông báo cho Jong Do về chuyện bang Beat đến gặp Cục trưởng An. Nếu như cảnh sát để ý đến bọn họ thì sẽ rất rắc rối đó. Jong Do tự tin vì điều anh làm đều là chắc chắn. Sung Hee cảm thấy Jong Do nói chuyện quá dễ dàng. Anh chẳng có chút trách nhiệm nào cả. Chuyện ngày xưa với cô cũng thế. Đang cãi nhau thì Jong Do nhìn thấy Ho Suk. Anh lập tức bước lại gần chào giám đốc. Anh ta còn nghĩ Sung Hee là phu nhân nên chào hỏi. Sung Hee ngẩn ngơ rồi cũng nhanh trí phối hợp cùng Jong Do bốc phét. Sung Hee quay sang mắng cho Ho Suk một trận giống như thể vợ của Jong Do thật. Diễn xong rồi Sung Hee chạy vội đi chứ ở lại nói thêm thì lộ ra hết. Bên này đội trưởng An cũng nhắc nhở bang Beat về chuyện Jin Seok bị lừa. Cục trưởng An muốn ông bang Beat cẩn thận hơn một chút. Ông ta cũng gọi điện về cho con trai và con gái ông ta để nhắc nhở. Thấy các con báo bình an vô sự, ông ta thở phào nhẹ nhõm. Jong Do ngồi cùng bang Ho Suk nghe thấy hết chuyện ông bang Beat nhắc nhở con trai mình. Đúng lúc Ho Suk muốn đầu tư vào công ty của Jong Do. Anh tỏ vẻ không đồng ý vì không muốn phá vỡ mối quan hệ tốt đẹp này. Ho Suk càng xúc động vì Jong Do lại có thể coi mình là bạn mà không màng đến tiền hay lợi nhuận. Tối đó Jong Do đợi Sung Hee tan làm về. Anh muốn nói chuyện với cô. Anh muốn mời cô đi ăn cơm cùng với anh và Ho Suk bởi anh ta muốn mời cô đi ăn để xin lỗi. Đây cũng là lời bốc phét để Jong Do mời Sung Hee đi ăn đây mà. Quay lại vụ 50 tỏi. Để tiếp tục lừa cô con gái Mina của bang Beat. Lần này Sung In trực tiếp lên kế hoạch để dụ Mina. Bà Nô trở lại cửa hàng đồ cổ mua một món đồ thật tinh xảo. Gia Wang và đồng bọn cùng lấy một món đồ cổ trông thật là rẻ tiền rồi buôn bán bất hợp pháp. Nhất định phải để cho Mina tận mắt trông thấy. Mina thu nhập mấy món đồ cổ để trốn thuế. Thế nên đội 38 sẽ cho cô ta thấy họ chỉ như đồ rác rưởi thôi và họ sẽ làm bất cứ điều gì để kiếm tiền. Sau đó họ sẽ cùng làm bạn với Mina. Sung In đang muốn tiếp cận Mina thì ông bang Beat đến. Anh liền lướt qua họ rồi đi luôn chứ lộ mặt thì mất hay. Kế hoạch A bị phá hỏng giữa chừng, cả đội liền đổi sang kế hoạch B. Trên đường đi về nhà, Sung In cứ nhớ lời nói của ông Sa văng vẳng bên tai. Sung In thấy mình phải đi gặp Jong Do để nói cho anh về chuyện ông Sa đã gặp anh và nhờ và anh giúp bán đứng Jong Do. Jong Do nghe thấy liền khẳng định những điều thanh tra Sa kia nói hoàn toàn đúng. Kế hoạch của Jong Do là khi lấy được 50 tỷ của bang Beat, anh sẽ phơi bày sự thật. Khi đó ông ta sẽ thấy mình bị lừa một vố và nhận ra Choi Cheon U là một tên lừa đảo. Chuyện đó diễn ra thì truyền thông sẽ đào sâu vào gia đình họ bang và công ty lừa đảo. Và rồi người lừa đảo sẽ hiện nguyên hình. Thị trưởng Chon Gap-su đã lừa người có số nợ thuế lớn nhất cùng với đội trưởng Baek Sung In của văn phòng thuế vụ. Việc thu được hết số thuế nợ nhất định sẽ tác động đến xã hội. Sung In không tin vào tai mình, hỏi đi hỏi lại có phải Jong Do đang nói thật không. Thấy Sung In hỏi đi hỏi lại nhiều lần trong sự hoảng loạn thì Jong Do chỉ cười và hỏi lại Sung In rằng anh đã tin điều đó là thật sao. Jong Do nhắc lại cho Sung In yên tâm. Sung In chỉ đang quá ngây thơ mà thôi. Sung In biết là Jong Do sẽ không phản bội anh. Jong Do an ủi Sung In chỉ cần lừa được Ho Suk và Mina để lấy 50 tỷ thôi, chứ đừng tin vào ông Sa, người mà đã cố bắt đội 38 cho bằng được. Khi anh đến gặp ông Sa đó thì ông ta cũng không thể khen Jong Do là người tốt thế nọ thế kia được. Nghe vậy Sung In yên tâm mà rời đi. Bên này Jong Do gọi điện cho ai đó và yêu cầu họ kiểm soát chuyện chặt hơn vì Sung In biết hết rồi. Ủa vậy là anh Jong Do này lừa ông chú Sung In thật thà của tôi thật à? Sáng hôm sau tại văn phòng thuế, Sung In đi ra ngoài thì cục trưởng An cũng đi theo anh.
Nếu bây giờ anh mà chuyển địa điểm thì sẽ bị lộ ngay. Trên đường đi Ha Jo đã nhảy lên đầu xe của cục trưởng An và vẫn là chiêu cũ ăn vạ để cắt đuôi anh ta. Bên này Sung In cũng lên kế hoạch tiếp cận Mina. Anh giả vờ đụng phải người cô ta rồi làm cho Mina chú ý đến cái hộp. Sung In giả vờ ăn năn hối lỗi đưa Mina lên xe và mua cho Mina cốc cà phê. Câu chuyện lừa đảo bắt đầu. Sung In vẽ ra một câu chuyện hồi bé khốn khó của gia đình anh. Sung In căm ghét chính phủ vì họ đã không nuôi anh ngày nào mà còn bắt anh phải nộp thuế hàng năm. Chỉ có cách trốn thuế bằng đồ cổ thì anh mới có chút tiền nuôi sống bản thân và gia đình. Mina hỏi Sung In lấy mấy món đồ cổ này từ đâu thì anh giả vờ không muốn nói. Đến khi cô ta dọa báo cảnh sát thì anh mới kể cho cô ta nghe. Sung In mở hộp gỗ ra lấy cho cô ta xem một bình gốm thời cổ rất quý hiếm. Mina chơi đồ cổ từ lâu cũng phải khen nó quá đẹp. Nghe vậy Sung In hào phóng tặng cô ta coi như lấy mối quan hệ bạn bè và anh sẵn lòng giúp đỡ Mina khi cô ta cần. Nhìn món đồ cổ hiếm như này nên Mina cũng ham. Cô mang đi giám định nhận thấy nó cũng phải kiếm được món tiền kha khá. Mina liền gọi điện cho Sung In và nói muốn gặp được anh ta thêm một lần nữa. Vậy là đã tóm được cô à rồi. Cả đội sung sướng đi về. Tại nhà hàng Sung Hee bị dí cho quả đi ăn cùng Jong Jo và Ho Suk. Ngồi bên cạnh là vợ anh ta. Vợ Ho Suk ra điều nịnh nọt khen chồng chị ta hết mức. Sau đó vợ anh ta hỏi Sung Hee thích Jong Jo ở điểm gì. Mặt cô chỉ buồn bã trả lời vì bị tổn thương quá nhiều nên cô không nhớ gì cả. Ăn xong cả 4 người đứng đợi ở sảnh. Vợ Ho Suk thấy Sung Hee buồn nên an ủi cô. Hôn nhân của chị ta cũng toàn dối trá. Thằng cha Ho Suk ăn như con lợn mà chị vợ vẫn phải khen anh ta ăn dễ thương. Chị ta đã phải nhẫn nhịn mấy năm trời chỉ vì Ho Suk và nhà anh ta giàu nứt đổ vách. Lắm lúc chị ta muốn xé toạc miệng thằng cha đó ra cho bỏ ghét. Bên này Jong Jo cũng tận tâm ra sức lôi kéo Ho Suk vào đầu tư. Nói mãi mà thằng cha đần này vẫn không hiểu ra vấn đề. Bảo sao hắn chỉ là quân cờ cho ông bố Bang Bít của hắn mà thôi. Ngày hôm sau tại hang ổ 38 Jong Jo đưa một đống tài liệu về đồ cổ giả để mọi người cùng học thuộc. Sau đó Mina cùng Sung In đến gặp Ho Suk và Jong Jo. Trông có vẻ rất tình cờ nhưng nó được sắp xếp rất kỹ càng. Jong Jo lấy ra đôi tiên đồng ngọc nữ. Anh liên tục nhắc nhở Sung In cẩn thận vì đây là đồ cổ Trung Quốc. Sung In lấy kính lúp to như cái đít chai ra xem rồi tấm tắc khen nó không thể nào ở đây được. Đây là di tích lịch sử to lớn của thời nhà Đường. Đáng nhẽ phải ở trong viện bảo tàng rồi mới đúng. Mất công học thuộc Sung In định đọc cho hết nhưng hai chị em họ Bang chỉ quan tâm nó có giá bao nhiêu thôi. Đọc con số 500 triệu won lên khiến cho chị thì nghĩ đến món hời. Còn em thì nắm tay Jong Jo vì anh như một vị thần may mắn của anh ta. Jong Jo bắt đầu rủ hắn lao vào con đường đầu tư 75 tỏi để kiếm về 150 tỏi. Nếu nghĩ lớn thì phải làm lớn. Xuống tay ngay và luôn để Jong Jo còn phần chỗ cho. Ho Suk nghe thấy vậy liền ok con dê luôn. 30 tỷ đối với nhà anh ta chỉ là mỗi đốt inox mà thôi. Bà chị Mina bên này cũng đang bị Sung In ra sức thuyết phục để chị ta nôn nốt 20 tỏi ra. Nhưng Mina không đần như em mình nên Sung In sẽ phải mất thời gian hơn. Anh được Mina dẫn xuống căn hầm bí mật. Nơi đây chỉ toàn đồ cổ quý hiếm sưu tầm được 20 năm có lẻ. Chị ta muốn Sung In định giá hết số đồ cổ này rồi trả tiền hậu hĩnh cho anh. Người của cục trưởng An bên này cũng đi theo dõi Sung In và báo cáo lại tình hình cho thị trưởng. Ông ta cũng đến tổ 3 để xem Baek Sung In có đi làm không thì Sung Hee đã đứng ra bao che cho đội trưởng. Thị trưởng Gap Su chỉ dặn Sung Hee khi nào Sung In về thì dặn anh lên gặp ông ta gấp. Bên này Mizu đang nói chuyện cùng ông Sa. Ông Sa yêu cầu cô đến báo cho Bang Bít ngay nếu không ông ta sẽ mất 50 tỷ. Nếu như vậy Bang Bít sẽ giúp ông ta ra khỏi đây. Nếu không thì người vào tù sẽ phải là Mizu. Thấy Mizu chần chừ ông Sa bắt đầu đe dọa cô. Nếu Mizu cứ bám dính lấy Jong Jo thì thân xác cô sẽ dính cùng song sắt đến suốt đời. Mizu đã làm theo ông Sa đến gặp hai đứa con thân yêu của ông Bang Bít kể hết ra sự việc. Hai đứa con cũng gọi ông bố đến và bị ông ta đánh cho một trận. Đánh thì đau mà ngu thì vẫn ngu thôi. Ông Bang Bít muốn gọi cho cục trưởng An vì anh ta có người bạn là công tố viên. Ho Suk và Mina gọi Jong Jo đến nhà mình. Mizu thấy hối hận vì đã kể chuyện này ra. Cô cầu xin người nhà họ Bang tha cho Jong Jo. Bên này Sung In cũng được gọi đến. Cả ba bố con họ Bang đang đứng đợi Sung In và Jong Jo ở đây. Chưa kịp vào trong cả hai đã bị mấy người nhà họ Bang tóm đi. Jong Jo nhìn thấy Mizu thì hiểu ra tất cả. Đẹp trai mà phải vào tù. Người nhà ông Bang cũng có đầy đủ ở đây để tố cáo với sở cảnh sát. Thế nhưng tất cả đều không có bằng chứng. Con gái ông Bang thì nhận một món quà giá trị còn Jong Jo thì là khách VIP của công ty con trai ông Bang. Bang biết thấy cảnh sát không giúp gì cho mình nên đành ra về. Sau 48 tiếng thì Sung In và Jong Jo cũng được ra ngoài. Ăn xong bát mì mỗi người chia một ngả đi tìm đối tượng cần gặp tiếp theo. Có khi nào đây cũng là một phần kế hoạch của đội 38 không? Vâng đúng rồi đó. Sung In đến gặp Mina để nói chuyện đàng hoàng tử tế và bảo cô ta nên nhắc nhở bố mình đi đóng thuế nhà nước 50 tỷ đi. Mina tưởng Sung In ở trong trại giam mấy tiếng đồng hồ nên mất trí rồi. Đến khi Sung In nói Mizu chỉ đến nhà của họ để mượn tạm chìa khóa phòng trưng bày gốm mà thôi. Sung In còn nói anh có cấp trên là cục trưởng An đó. Sung In biết cục trưởng An biết bọn họ lừa bố cô nên bây giờ Sung In chỉ ra tay trước một bước thôi. Mina nghe xong sợ hãi đi xuống kiểm tra thì thấy không một cái bình nào trên kệ nữa rồi. Cuối cùng là chị ta ngồi gục xuống. Đội 38 không lừa nhà ông Bang bằng cách này thì sẽ bằng cách khác mà không ai ngờ đến.
Cuối cùng Mina cũng chịu thỏa thuận và gọi điện cho bố cô ta. Ông Bang Bang Bít nghe máy. Sung In nói với ông ta câu nói 6 năm trước và không quên sỉ nhục ông ta. Suốt phần đời còn lại của ông ta phải bồi thường vì những người bị tổn thương từ việc làm của ông ta. Anh dõng dạc tuyên bố số tiền 50 tỷ ông ta phải đóng đầy đủ. Jong Do đi đến nhà Bang Bang Bít gặp vợ ông ta và giới thiệu anh chính là con trai của Kim Hyung Hee. Bà phu nhân kia nghe thấy vậy cũng khá bất ngờ. Bà lập tức gọi cho Bang Bang Bít về. Ông ta nhìn thấy Jong Do thì không tin anh chính là con trai của Kim Hyung Hee. Anh tiếp cận ông ta là để trả thù cho mẹ. Đâu phải chỉ vì như thế. Còn trưởng ban Kang No Seung và còn bố của Jong Do nữa. Bang Bang Bít bị lừa y hệt như những gì ông ta đi lừa người khác. Bang Bít khen đội 38 thông minh thật đó. Ông ta mỉa mai Jong Do rằng các anh lấy tiền đó để đi nộp vào thuế thì cũng có ngày ông ta lấy lại được thôi. Ông ta thân với thị trường mà. Thì ra là vậy sao? Thế nên Jong Do đã gọi cho Sung In báo tin anh muốn dùng số tiền đó không muốn đóng thuế nữa. Thật ra Jong Do không hề lừa gạt Sung In. Cho dù chỉ 1 phút anh cũng chưa bao giờ nghĩ sẽ lừa gạt ông chú tốt bụng thật thà ấy. Nghe xong ông Bang Bít bất lực. Bây giờ mới là lúc Jong Do ra tay. Nếu ông ta muốn lấy lại số tiền đó thì chỉ còn cách thỏa thuận với Jong Do mà thôi. Jong Do yêu cầu ông ta phải xin lỗi những chuyện xảy ra ở công ty là do giám đốc Kim chỉ thị nên ông hãy xin lỗi vì đã đưa bà ấy vào tù. Không những vậy còn có cảnh sát tiếp nhận điều tra bà Kim. Chính ông đã gài cho chú phải nhận hối lộ nên cũng đi xin lỗi đi. Rồi những chuyện khác nữa. Giờ không phải là lúc giữ tự trọng đâu. Đống đồ cổ mà con gái ông giữ cũng phải đáng giá 50 tỷ đó. Jong Do gọi điện cho bà No và nói ông Bang Bít không cần tiền đâu. Thế nên cứ làm theo kế hoạch thôi. Ông ta chỉ cần nói một lời xin lỗi mà không làm. Đã vậy còn lớn tiếng mắng chửi chỉ cần một cuộc gọi là Jong Do sẽ không còn mạng nữa đâu. Bà No đứng lên tòa nhà cao nhất của thành phố cùng mấy thùng tiền lớn nhỏ. Chỉ cần một cuộc gọi nữa là lệnh thả tiền được bao phủ toàn thành phố. Ông Bang Bít níu tay Jong Do lại để nói ra những lời xin lỗi vô nghĩa. Thế nhưng Jong Do thấy ông ta vẫn chưa thật lòng. Đến cuối cùng ông Bang Bít quỳ xuống như một kẻ hèn mọn. Dẫu vậy Jong Do vẫn cho bà No vung tiền xuống toàn thành phố khiến ông ta điên tiết chạy đến khống chế anh. Số tiền đó cần đến những nơi mà nó thuộc về. Lúc này cả thành phố ngập tràn trong cơn mưa tiền mặt 50 tỷ. Bên này Sung In như phát điên muốn tìm Jong Do để hỏi anh về mọi chuyện. Anh đến tận nhà Jong Do để đợi sẵn anh ấy về. Sung In cứ nghĩ rằng Jong Do phá hẳn mọi thứ rồi. Ông Bang Bít bị cảnh sát tóm gáy vì công ty đa cấp của ông ta đã tham nhũng và lừa đảo. Tiếp đến là 2 đứa con trời đánh của ông ta. Đi vào đồn sau đó là cục trưởng An và Baek Sung In của đội 1. Sung In quay lại văn phòng thuế vụ thấy cục trưởng An bị đưa đi thì anh vẫn chưa hiểu chuyện gì đã xảy ra. Ông Choi Cheon-u với số nợ thuế là 100 tỷ. Ông ta lo sợ đến gặp thị trưởng An để mong muốn thị trưởng có cách xử lý đội trưởng tổ 3 Baek Sung In và đồng bọn của anh ấy. Nếu không hậu quả đến với ông Choi Cheon-u rất khó lường. Bên này Ha Jo đang theo dõi bà No. Anh cùng Sung In đi tiêu diệt mụ phù thủy đó. Họ cầm gậy mã tấu trông rất hung dữ và đáng sợ. Ha Jo muốn nói chuyện với bà No. Tại sao bà lại phản bội mọi người? Ha Jo cùng đàn em xông lên nhưng trông ai cũng thua thảm hại. Tưởng mình là hổ hóa ra cũng chỉ là mèo mà thôi. Sung In đến nơi thì được bà No gọi vào nói chuyện. Bà No kể lại vụ của Ma Jin Seok. Lúc đó đội 38 đã bị bắt và Jong Do bị gặp nguy hiểm nên bà No đã ra tay hỗ trợ. Đứng sau tất cả còn có cả cảnh sát Bắc nữa. Sung In đến sở cảnh sát chất vấn cảnh sát Bắc nhưng anh chẳng nhận được câu trả lời nào cả. Thế nên anh đã đấm vào mặt cảnh sát Bắc một phát. Sung In cùng cảnh sát Bắc đi uống rượu vỉa hè. Cảnh sát Bắc đã kể lại hết cho anh nghe về câu chuyện của bố mẹ Jong Do. Anh cùng bố Jong Do và Sa Jae Sung làm cùng một tổ. Tính cách bố Jong Do ngay thẳng. Cảnh sát Bắc rất yêu mến anh và coi anh như một vị tiền bối. Mẹ Jong Do bị Bang Bít gài bẫy nên phải vào tù. Sau đó họ đã mua chuộc Jae Sung và chính Jae Sung đã đẩy bố của Jong Do vào tù vì tội nhận hối lộ. Chỉ trong vài tháng cả gia đình Jong Do đều bị đi tù. Nghe thật là nực cười. Khi ra khỏi trại giam Jong Do hành động cẩn thận và lặng lẽ để không bị tóm lại. Chính cảnh sát Bắc cũng liên kết với Jong Do để trả thù giúp bố anh. Cho dù hành động của cảnh sát Bắc không đúng chuẩn mực, nhưng để trả thù cho người anh tốt bụng của mình thì cảnh sát Bắc rất sẵn lòng. Sung In trở về nhà thì cả nhà đã ngủ hết rồi. Anh nhận được cuộc gọi của thị trưởng Chon Gap Su muốn gặp anh. Trên đường đến đó Sung In nhớ lại ngày mà anh vợ Jimin của mình ngỏm củ tỏi. Cảnh gia đình chia ly từ biệt khiến anh cũng rất đau buồn. Nhìn thấy thị trưởng và cục trưởng đến anh muốn viết đơn xin thôi việc. Vợ Sung In đã cản anh lại vì dù sao người cũng ngỏm củ tỏi rồi. Anh vẫn phải tiếp tục sống tiếp để nuôi mẹ già và con thơ. Đến quán nhậu hai người cùng nâng ly. Phải có tí men trong người thì chuyện mới ra được. Gap Su hỏi Sung In có phải anh muốn làm những điều mà ngày trước Jimin chưa làm được phải không? Kể cả chuyện của ông Bang Bít và Choi Cheon-u. Gap Su nói ông ta ghét những người đàn ông như Sung In. Gap Su và Sung In làm việc không phải để chiến đấu với những người nộp thiếu thuế mà chúng ta đang chiến đấu với tiền. Trừ khi tiền biến mất khỏi thế giới này thì cuộc chiến mới kết thúc. Gap Su làm thị trường 6 năm rồi. Phải mất 4 năm để dọn rác của thị trường cũ. Thành phố mà ông đang quản lý người dân chỉ mới yên ổn cách đây hơn năm mà thôi. Gap Su không có thời gian vào những thứ không có kết cục tốt đẹp. Lý tưởng của Gap Su và Sung In không giống nhau. Gap Su sợ Sung In cũng sẽ có kết cục giống Jimin. Sung In cần phải tồn tại và sống tiếp.
Còn Sung In cho rằng anh sẽ không nhân nhượng để tồn tại. Điều ấy thật đáng xấu hổ. Nói rồi anh đứng dậy rời đi để lại Gap Su ngồi đó suy nghĩ về lời nói của Sung In mà thấm vào người. Sáng hôm sau Mizu gặp Sung Hee để nói cho cô biết chuyện. Trước khi Jong Do bị bắt anh đã quyết định nói cho cô biết anh là kẻ lừa đảo. Jong Do không tiếp cận Sung Hee để lôi cô vào vụ lừa đảo. Anh ấy thực sự thích Sung Hee. Cô cũng nên thừa nhận rằng cô cũng thích Jong Do. Sung Hee cũng không biết nữa. Cô cũng không hiểu có phải mình đã thích Jong Do không. Tại trại giam Jong Do đến gặp bố mình. Do chịu cảnh tù đầy nên bây giờ ông cũng không còn minh mẫn nhanh nhẹn như ngày xưa. Jong Do đến báo tin cho bố. Chỉ còn tên Choi Cheon-u nữa thôi là anh đã trả thù cho ông được rồi. Anh cũng nhắc ông hãy nói nhiều lên. Hãy quay lại con người mình của trước kia. Jong Do rời đi tới gặp cảnh sát Park. Cảnh sát Park đã giúp anh lấy được thông tin của ông Choi. Chi tiết đến nỗi cả gia đình và tiền của ông ta lấy ở đâu và rửa ở đâu. Cảnh sát Park dặn dò Jong Do phải thật cẩn thận vì ông Choi này không phải người dễ động vào. Sung In cũng đến gặp ông Bang Bit trong trại giam. Ông ta từ một vị trí mà ai cũng sợ hãi giờ phải sống sau song sắt ngày ngày bóc lịch. Ông Bang Bit đã làm hại không biết bao nhiêu người bao gồm cả nhân viên của ông ta. Họ đã đưa hết những gì họ tiết kiệm được vào công ty. Bang Bit đã làm tổn thương và hại quá nhiều người. Nếu ông ta là một con người thì nên quỳ xuống mà xin lỗi tất cả bọn họ. Ông Bang Bit cho rằng Sung In đã đẩy ông ta vào tù nên không có tư cách để đến đây dạy đời ông ta. Chưa kể Bang Bit còn mất 50 tỷ. Ra được bên ngoài rồi ông sẽ kiếm gấp đôi và không quên ám sát Sung In và Jong Do. Đúng là đồ rác rưởi mà. Sung In nói sẽ có rất nhiều điều xảy ra sau 6 năm. Không ai nói trước được điều gì cả. Ông ta hãy đọc báo hàng ngày để đến khi ra tù vẫn còn kiếm được tiền như ông ta mong muốn. Sung In trở về phòng thuế vụ thì nghe mọi người nói các ban giám đốc bị đuổi. Vừa đặt mông xuống chỗ ngồi thì cục trưởng An gọi anh đi vào trong nói chuyện với anh ta. Anh ta đã mất 10 năm để ngồi vào vị trí này còn mất 1 ngày để rời nó đi. Anh ta không biết nên nói gì với vợ con anh ta. Hay thấy xấu hổ thì ngay từ đầu làm người tử tế đi. Giờ mất việc quay ra chửi Sung In là sao? An Tae-guk cứ nghĩ mình bị đuổi việc là do Sung In bắt tay với nhóm lừa đảo kia nhưng không phải. Là Choi Cheon-u đã cho Tae-guk thôi việc để cắt cái đuôi của ông ta. Ông Choi nghĩ rằng trong một khoảnh khắc nào đó người ở đây sẽ trở thành mối đe dọa. Bạn hiểu ra vấn đề rồi đó. Thông minh hơn rồi đó. Tae-guk nói với Sung In rằng người của phòng thuế sẽ là người bị đuổi tiếp theo. Anh mong rằng Sung In sẽ lừa ông Choi và lấy 100 tỏi tiền thuế. Chỉ có làm như vậy mới có thể cắt đứt mối quan hệ giữa ông Choi và thị trưởng Gap Su. Hãy làm gì đó cho hậu bối sau này của chúng ta đi. Sung In đến gặp cảnh sát Park tại sân vui chơi. Cảnh sát Park thấy gần đây anh rất vui vẻ vì đã lừa được tiền của người trốn thuế. Cảnh sát Park biết Sung In thất vọng về anh và Jong Do lắm. Nhưng Sung In đừng trách bản thân làm gì bởi anh không làm gì sai cả. Sung In thật thà nói anh đã lừa được mấy 10 tỷ của người khác thì còn chuyện gì anh không dám làm chứ. Lúc này từ xa Jong Do đi đến. Anh Park khuyên Sung In đừng làm khó Jong Do. Jong Do nhìn thấy Sung In đến gần. Anh biết thể nào cũng bị ăn tẩn vài cái nên Jong Do đã bốc nắm cát ném vào người Sung In. Hai người lao vào đánh nhau như thù hằn mấy kiếp vậy. Thấy hai người đánh nhau vật vã quá nên người dân xung quanh gọi cảnh sát dùng. Đúng là các cụ độ cho vào tù liên tục mà. Nhờ ơn phước đó nên cả hai người cùng đi vào trại giam ngồi đây cho qua ngày. Vào đây được ăn mì ngon được ngủ mỗi người một chân thật là sung sướng quá đi. Jong Do đưa cho Sung In quyển sổ thuế của Bang Bit đã nộp 5 tỷ thuế địa phương. Sau vụ của Bang Bit họ đã bắt được ông Choi liên kết với Sung In tổ 1 và thị trưởng rồi loại bỏ được hai người. Jong Do cũng nói Sung In đừng đổ lỗi cho anh Park mãi vì chính anh ấy cũng không biết Jong Do đang làm gì. Sung In hỏi sao Jong Do không dùng 50 tỷ đó để đóng thuế mà lại ném nó đi. Jong Do nói nếu đóng rồi thì cũng không giải quyết được vấn đề gì. Sung In lo sợ cục thuế bị giải thể vì Choi Cheon-u và Gap Su đang lên kế hoạch rồi. Sung In muốn lấy 100 tỷ của ông Choi Cheon-u và phá vỡ mối liên kết của ông ta và Gap Su. Nói rồi hai người nắm tay âu yếm làm hòa để cảnh sát thả hai người họ ra. Đội 38 lại đi vào hoạt động. Nghiên cứu đầu tiên thì Choi Cheon-u có con trai tên là Choi Sang-jun. Anh ta là người đứng đầu công ty công nghiệp Samjin, một công ty đấu thầu vũ khí. Công nghiệp Samjin chính là dòng vốn của Choi Cheon-u. Bên Mỹ có công ty vũ khí luôn mua lại sản phẩm của Samjin. Bây giờ Jong Do muốn làm bên thứ ba chen chân vào hai bên mua bán của họ. Để thực hiện được kế hoạch thì bây giờ phải đi mua quần áo đẹp đã. Đến cửa hàng quần áo, Jong Do thì chọn như nào cũng được, còn Sung In thì không được như vậy. Chọn mãi mới tìm được một bộ đồ nhìn ổn áp xíu. Bây giờ hai người đến công nghiệp Samjin thôi. Đến nơi Sung In ngồi cùng lãnh đạo công ty Samjin đàm phán về hợp đồng 90 tỷ. Đương nhiên hắn sẽ không tin rồi. Vậy nên Jong Do phải lên kế hoạch tống hắn vào tù một thời gian. Quay lại cảnh Sung In và Sang Jun đang nói chuyện. Hợp đồng rất chi là oai thì tự nhiên bị ba anh cảnh sát vào sờ gáy. Cảnh sát nói muốn đưa Sang Jun về cục điều tra về chuyện sử dụng ma túy. Jong Do hiểu rõ Sang Jun đã từng bị khởi kiện vì buôn bán ma túy 5 năm trước. Khi anh ta vào tù rồi thì Sung In sẽ đến bảo lãnh thả anh ta ra. Lúc này hãy đàm phán luôn với Sang Jun về hợp đồng 90 tỷ. Chỉ cần bỏ ra 90 tỷ mà thu về mấy trăm tỷ thì quả thật ai mà không ham. Nhìn vào số tiền tỷ để lừa người rất dễ dàng. Tiếp đến là Jong Do đi tìm anh Kim tự nhận mình đến từ công nghiệp Samjin. Vì Sang Jun bị bắt nên anh Kim không liên lạc được. Thế nên Jong Do sẽ đi thay anh ta đến ký kết hợp đồng.
Phi vụ này hai bên chính sẽ không gặp được nhau, chỉ có Jong Do và Sung In đi gặp thay họ. Cũng chỉ là một vụ lừa đảo 100 tỷ thôi mà. Đến khi cả hai cùng đóng dấu thỏa thuận xong cũng là lúc gửi số tài khoản để tiền nhận về thôi. Ông Choi bên này đương nhiên sẽ không phát hiện được điều gì rồi. Sung In đến phòng thuế vụ. Gap Su muốn gặp anh. Ông Gap Su hỏi Sung In vui chứ rồi nói cho anh biết chuyện ông Choi Cheon U không hề có con. Gap Su trách Sung In không nghe ông ta khuyên ngăn. Jong Do mà Sung In đang qua lại có mối thù hằn sâu nặng với ông Choi. Lúc này Gap Su nói tiếp. Giờ anh đã biết người mà anh muốn chống lại thâm độc như nào rồi chứ. Bên này cả cảnh sát Park và Jong Do đều bị công an bắt. Cảnh sát Park có tội danh lấy thông tin từ phòng công tố, còn Jong Do với tội danh lừa đảo. Sung In lúc này sẽ làm nhân chứng sống ra tòa buộc tội Jong Do và cảnh sát Park. Gap Su muốn Sung In quay lại làm đội trưởng vô dụng như ngày xưa. Một đội trưởng mà bảo đánh đâu là đánh đó. Nghe vậy Sung In lập tức chạy đến sở cảnh sát. Jong Do phẫn nộ cho rằng ông chú béo này đã phản bội anh, nhưng chưa đấm được phát nào đã bị cảnh sát lôi đi. Sung In đến hỏi Gap Su tại sao ông ta phải cố cứu một người mà ông ta muốn bắt chứ. Đơn giản chỉ vì Gap Su muốn Sung In mang nợ và sẽ nhìn vào đó mà biết cách cư xử. Sung In sẽ làm như lời Gap Su bảo. Anh sẽ làm chứng và sống như Gap Su muốn. Chỉ cần Gap Su cứu lấy phòng thuế là được. Chính Gap Su là người tạo ra phòng thuế mà. Ngày xét xử phiên tòa của Jong Do cũng đến. Sung In đứng ra làm chứng để đưa Jong Do vào tù. Anh cũng rất đau lòng khi để tòa tuyên án Jong Do bị bắt 15 tù. Ánh mắt của Jong Do nhìn Sung In tha thiết khẩn cầu trông ray dứt đến đau lòng. 2 năm sau Sung Hee đến thăm Jong Do. Khi hai người nói chuyện thì mới biết bố của Sung Hee chính là thị trưởng Chon Gap Su. Ông ta đã ly hôn mẹ của Sung Hee khi cô ấy vừa học tiểu học. Nhưng dù sao thì bố vẫn là bố. Sung Hee đã quan sát ông Gap Su từng ấy năm thì thấy ông ta không phải con người tốt đẹp gì. Cô cũng rất mong Jong Do sau khi ra tù có thể trở về làm con người như trước kia. Tại phòng thuế vụ có một ông già đến gặp Sung In cầu xin anh giúp đỡ giảm tiền thuế. Điều đó đối với Sung In là không thể. Sau đó anh được anh đồng nghiệp nhắc nhở rằng nhìn ông lão đó giống như giám đốc Park. Anh ta cũng từng đến đây cũng mong được sự giúp đỡ. Sung In mặc kệ những điều anh ta nói, vì đối với đội trưởng bây giờ những việc ngoài lề anh không còn quan tâm nữa. Sung In vẫn nằm trong tầm ngắm của ông Choi và Gap Su nên bây giờ anh phải ngoan ngoãn như một chú mèo. Đến đội trưởng của Sung In cũng bị giáng chức thì anh có là gì. Giờ anh đang là quản lý lìu tìu nên bị thằng danh con đội trưởng mới lên chức khinh miệt. Ra đến ngoài Sung In vẫn gặp ông lão đến gặp mình đứng đợi ở ngoài. Anh chỉ lẳng lặng đi qua mà không dám nán lại lâu. Đội 38 bên này có Miju ra sức khuyên nhủ mọi người giúp đỡ Jong Do. Dù sao Jong Do cũng hy sinh vì mọi người rất nhiều mà, nhưng thật đáng tiếc rằng ai cũng từ chối. Miju đành đi tìm cách khác. Cô báo cho Sung Hee rằng không ai muốn giúp đỡ Jong Do ra khỏi tù cả. Lúc này tại thị trấn người dân đang mở cuộc biểu tình. Vì đây là khu vực vừa mới phát triển nên chính phủ yêu cầu họ phải rời khỏi nhà của mình đến chỗ khác. Có rất nhiều hộ gia đình có người già và trẻ nhỏ. Họ không thể đi đâu được nữa. Chính phủ không giúp đỡ gì để nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân mà còn ép họ vào đường cùng ngõ tận. Đúng lúc này ngài thị trưởng đáng mến cũng đã đến. Ông ta không trả lời bất kỳ cuộc phỏng vấn nào. Bên này ông Choi cũng cho thuộc hạ bắt đầu ném trứng vào người thị trưởng. Tay Chon Gap Su này là một con cá sấu chuyên săn mồi kiểu không nhúng tay mình vào để mồi tự dâng đến miệng và chỉ việc há miệng ra thôi. Jong Do trong tù thấy tin tức liền gọi điện cho bà Nô liên lạc với đội 38 bên ngoài. Anh muốn những người lừa đảo xấu xa sẵn như họ biết xử lý phá vỡ mọi quy định. Những kẻ lừa đảo như đội 38 đang tranh đấu với những kẻ xấu xa tồi tệ tham lam hơn như thế. Jong Do muốn cho bọn tham ô mang cái mác người nhà nước thấy. Người tốt luôn luôn chiến thắng, kẻ xấu luôn luôn thất bại. Đó mới chính là quy luật tự nhiên. Sáng hôm sau Miju đi đón Jong Do sau 2 năm ngồi sau song sắt. Rõ ràng tòa phán 10 năm mà mới có 2 năm anh đây đã được thả. Ja Wang và Ha Jo cũng phóng xe đi đến đón Jong Do được thả tự do. Ngoài ra còn có cả bà No và Ji Jeon tóc đỏ cũng đến. 6 người lại nhìn nhau mỉm cười. Về đến hang ổ Jong Do bắt tay vào làm việc luôn. Ông Choi Cheon U đang sở hữu 70% thị trường cho vay lãi. Có những khoản vay lãi suất rất cao. Ông còn nhận thế chấp tài sản nhà cửa xe ô tô ở Kyungdong. Ông Choi không dùng những đồng tiền thu lãi ở đây để đầu tư vào kinh doanh mà nó được rót vốn vào một công ty đa cấp lừa đảo. Cha Myung Su chính là cánh tay trái đắc lực của Choi Cheon U. Tiếp đến là Choi Sang Jun, người mà đội 38 đã lừa trước đó. Ông ta nắm giữ tài chính của công ty. An Tae Guk trước là cục trưởng tại tòa thị chính nhưng bây giờ đã về làm giám đốc cho công ty. Anh ta khá nhanh nhẹn và biết hết người của đội 38 nên phải cẩn thận hơn rất nhiều. Tất cả đã đầy đủ, chỉ thiếu mỗi Sung In thôi. Người chú to béo lúc nào cũng quanh quẩn ở đây mà giờ lại không có. Bây giờ Sung In hạ thấp mình lắm. Những gì Sung In đang làm chỉ để lừa mọi người ở tòa thị chính. Sở thị chính có rất nhiều tai mắt nên Sung In không được sơ hở bất cứ điều gì. Sung In đã như vậy cho đến khi Jong Do được ra tù. Jong Do tới tìm gặp Sung In. Hai người mỉm cười rồi vỗ vai nhau. Không cần nói nhiều, chỉ cần nhìn ánh mắt nhau là đủ hiểu. Hai người tuy chênh lệch tuổi tác nhưng đồng điệu với nhau về tâm hồn. Kế hoạch của Sung In sẽ làm đến cùng vì nó không dành cho một phía. Phía bên này cảnh sát Sa sau khi ra tù đã tới tìm ông chủ tịch Choi. Ông ta muốn bán thông tin để nắm thóp lão Chon Gap Su với giá 5 tỷ won. Con số này là quá ít so với khối tài sản 100 tỷ kia nhưng lão Choi đã từ chối lời mời bán độ đó.
cũng không muốn gạ gẫm gì thêm nên cảnh sát xa đã rời đi. Bên này bà No Bang Siêu đã đưa ông chủ tịch Kim tới thăm thú hang ổ của biệt đội 38. Ông ta rất thích thú với các thành viên của biệt đội. Đã vậy ông còn nhéo tai Jong do vì cái tội thất lễ không đến đón ông ta ra tù sáng hôm nay. Đây cũng là lần đầu ông ta gặp Sung In và thấy khá ấn tượng với anh. Tối đó giám đốc Gap Su tới gặp lão Choi để nói về vụ phiếu bầu cử trong nhiệm kỳ sắp tới. Cả hai cùng tính kế để lượng phiếu bầu đạt tỷ lệ cao nhất nhằm đưa Gap Su lên làm thị trường nắm quyền điều hành thành phố. Lão cáo già Choi Cheon-u đã lo liệu mọi thứ và chỉ cần Gap Su nghe theo sự sắp đặt của ông ta. Bên này Sung In được bà Bang Siêu và Jong do quân sư cho cách nói chuyện với chủ tịch Kim để xin được ông ta giúp đỡ. Có vẻ như ông ta là một người rất khó tính và ghét nhiều thứ. Sau đó Sung In tới gặp chủ tịch Kim trình bày kế hoạch thu hồi lại 100 tỷ won tiền thuế từ tay lão Choi Cheon-u kia về ngân sách chính phủ. Bằng sự chân thành và lòng chính trực vì nước vì dân, Sung In đã gây được thiện cảm với ông chủ tịch và nhận được sự đồng ý giúp đỡ của ông ta. Đầu tiên ông chủ tịch sẽ tổ chức một buổi quyên góp từ thiện bằng chính tài sản của mình và công bố trước toàn thể các phóng viên. Điều này sẽ tạo sự chú ý và gây ấn tượng được với thị trường. Đây cũng là một cách để hắn ta chủ động tìm đến và hợp tác với chủ tịch Kim. Ngay sau đó thị trưởng Chon Gap Su đã có một buổi gặp gỡ riêng tư ông chủ tịch. Theo kế hoạch đã bàn trước đó, ông chủ tịch sẽ đi vào thẳng vấn đề và một lòng ủng hộ Chon Gap Su trong lần bầu cử tiếp theo. Vì vậy chủ tịch Kim hỏi thẳng Gap Su có tiền để vận động tranh cử lần này hay không. Nếu không có thì ông đây sẽ đầu tư hết cho anh mà không cần vụ lợi bất cứ điều gì. Ông chủ tịch nói với một giọng đầy thẳng thắn và quyết đoán khiến Gap Su không thể nào từ chối được. Nhưng chủ tịch Kim lo lắng bên lão cáo già Choi Cheon-u sẽ hành động làm lộ kế hoạch. Việc này ông không phải lo. Vì cùng lúc đó Jong Do đã chủ động tới tìm lão ta. Anh không ngần ngại đưa ra lời thách thức sẽ thu hồi bằng được 100 tỷ won tiền trốn thuế đó. Lúc này lão già vẫn có vẻ rất đắc chí và coi thường Jong Do đang quá ngạo mạn. Nhưng Jong Do cũng không quan tâm mà liên tục đưa ra những lời nói gây áp lực với lão Choi khiến lão cũng phải có chút xén. Đây chính là chiêu dương đông kích tây của bọn họ. Vì trong lúc đó biệt đội 38 đã giúp hủy bỏ dự án xây dựng ở phường Maseok của công ty để cứu tiệm ăn của bé Janmi. Đây là một nghĩa cử cao đẹp của biệt đội 38 dành cho những gia đình khó khăn mà không được thành phố bảo vệ. Ông cháu Janmi rất hạnh phúc vì điều này và cả nhóm cũng cảm thấy có ý nghĩa hơn. Sự việc này khiến lão chủ tịch Choi rất tức giận trách mắng các cấp dưới của mình. Lão Choi cũng yêu cầu giám đốc An mau chóng giải quyết tên nhãi danh Jong Do đó để tránh ảnh hưởng đến đại cuộc. Trở lại căn cứ của biệt đội 38, cả nhóm đang lên kế hoạch để thực hiện phi vụ lừa đảo tiếp theo. Đây cũng là kế hoạch của ông chú Sung In. Ai cũng bất ngờ vì có vẻ bản kế hoạch khá tốt và Sung In dường như đã trở thành một tay lừa đảo chuyên nghiệp. Nhưng để thực hiện kế hoạch lần này, Jong Do đã tuyển thêm một tay sai. Thật bất ngờ khi người xuất hiện không ai khác mà chính là Jin Seok. Anh ta vừa ra tù và giờ thì cũng chỉ muốn kiếm sống. Đã từng ở dưới trướng lão Choi nên Jin Seok hiểu khá rõ về lão. Giờ đây anh ta sẽ trả thù lão Choi và lấy lại những gì thuộc về mình. Sau khi được sự chấp thuận của các thành viên, Jong Do khéo léo sắp xếp cho Jin Seok làm việc theo bản kế hoạch. Đầu tiên anh sẽ đưa Jin Seok trở lại văn phòng để gặp lại Choi Sang Jun. Jin Seok phải cố diễn xuất sao cho ông ta tin rằng Jin Seok vừa ra tù nhưng vẫn có rất nhiều tiền để nhử ông ta cắn câu. Tiếp đó sẽ sử dụng dự án xây dựng Kubin để tiếp tục lừa Sang Jun khiến lão ta phải đi vay tiền và lấy tiền bất hợp pháp từ ngân hàng. Phải để cho Jin Seok liên tục tiếp cận ông ta khiến ông ta ngửi thấy mùi tiền và hạ mình để nghĩ cách hợp tác. Trong bữa ăn tối đó, lão Choi đã ngỏ ý hỏi Jin Seok cách kiếm tiền và Jin Seok không ngần ngại chia sẻ cách kiếm tiền của mình. Bằng những lời nói như mật ngọt chớt ruồi thì lão Choi cũng đã cắn câu. Tiếp đó là đến tay giám đốc công ty xây dựng Myung Su. Mizu đã lừa hắn ở một quán rượu. Cô giả vờ tiếp cận rồi uống say để hắn ta đưa cô về. Sau đó dàn xếp như một vụ đánh ghen để Ha Jo đánh ngất hắn ta rồi bắt cóc về tra khảo. Tiếp đó cả nhóm bắt đầu tra tấn. Họ sẵn sàng hy sinh luôn thằng em Ja Wang để dọa cho tên Myung Su đó sợ đái ra máu. Khổ thân thằng em Ja Wang bị các anh đấm không trượt phát nào. Cả nhóm đóng giả làm hội thanh trừng của lão chủ tịch Choi để hỏi về số tiền đã biển thủ kia. Tên này tỏ ra ngây thơ không biết tiền với nong gì ở đây cả. Sau đó hắn cũng được tha tội và thả đi để lấy niềm tin. Chỉ tội thằng em Ja Wang diễn sâu quá nên bị ăn đấm bầm hết mặt mũi. Những ngày tháng sau đó, tên Myung Su luôn sống trong lo sợ vì bị theo dõi. Hắn luôn nghĩ cách làm sao để biển thủ số tiền đó mà không bị ai phát hiện. Bên này giám đốc An đang gọi điện thông báo cho lão Choi. Anh ta cho biết đã tìm được thông tin của Jong Do và căn cứ mà biệt đội 38 hoạt động. Tối đó Jong Do đã tìm tới Sung Hee để nói chuyện. Anh xin lỗi vì những gì đã xảy ra. Sung Hee cũng đã bỏ qua mọi chuyện và tha thứ cho anh. Cùng lúc đó ở căn cứ của biệt đội 38 đã xảy ra một chuyện. Lão chủ tịch Choi đã tìm đến tận đây khiến Sung In vô cùng bất ngờ. Anh ngay lập tức gọi điện thông báo cho Jong Do về gấp vì nhà có một vị khách đặc biệt. Jong Do tạm biệt Sung Hee rồi lập tức lái xe trở về. Lão Choi tỏ vẻ thân thiện đến hang ổ của đội đặc nhiệm 38. Ông ta nói rằng ông ta chỉ muốn chào hỏi hai người thôi. Jong Do cũng lịch sự mời ông ta cốc cà phê. Sau một hồi ngồi tâm sự, ông Choi cũng xin phép đứng dậy rời đi. Jong Do hỏi ông ta sao biết họ ở đây mà đến. Ông Choi nghiêm mặt lại nói đây chính là lý do mà đội 38 không thể nào hạ gục được ông ta đó. Ông Choi đã đến đây và nhìn hết tất cả những phương án kế hoạch mà đội 38 định lừa công ty ông ta. Sau đó lão Choi nhanh chóng về bàn bạc với Tae Guk.
Ông ta và Tae Guk cũng đã lên một kế hoạch đổi người để đánh hạ gục đội 38. Cả hai người đồng lòng muốn đội 38 phải thua ra mặt. Bên này Sung In và Jong Jo cũng được gọi đến văn phòng của Kim Sung Oh. Ở đây hai người đã biết được có người bán đứng Jong Jo, và người đó chính là An Tae Guk. Còn về việc cảnh sát Park bị người khác đưa thông tin sai sự thật, Kim Sung Oh nghi ngờ chính là ông Choi Cheon-u đã ra tay. Đã đi đến ngày hôm nay nên Jong Jo quyết định đi tiếp. Giờ đây có chuyện gì xảy ra cũng không quan trọng nữa rồi. Đội 38 lại ngồi họp lại. Jong Jo thông báo trong số người ở đây đã có người phản bội. 2 năm trước thất bại vì đã có người phao tin cho ông Choi. Bây giờ chúng ta hành động một lần nữa vì chúng ta chính là niềm tin của người ở khu Kyung Đông và sự giúp đỡ của Sung Hee. Nếu lần này thất bại thì chúng ta sẽ như một chiếc thuyền bị đắm. Nó sẽ làm tổn thương rất nhiều người. Vì vậy nếu mọi người muốn người dân sống yên ổn thì phải bám chắc vào kế hoạch. Sẽ không có kế hoạch B hay phương án dự trù nào cả. Cứ thế mà tiến hành thôi. Sung In tuyên bố kế hoạch bắt đầu. Ai mà có ngờ người bán đứng đội không ai khác mà chính là Ha Jo. Chính hắn đã đưa cho An Tae Guk tài liệu kế hoạch 2 năm trước của đội. Chán thanh niên đầu xuân này quá. Vì mấy lời ngon ngọt mà sẵn sàng lừa dối bán đứng cả anh em. Giặc ngoài chưa xong đã phải lo giặc trong rồi. Lần này cả đội lên kế hoạch có sự tham gia của Ma Jin Seok. Anh ta có nhiệm vụ đi gặp Jo Sang Jin tại ngân hàng. Trên đường đi Jin Seok đã gọi điện cho Jae Sung về vụ 5 tỷ đó. Anh ta thấy ông Jae Sung chẳng làm gì mà lại đòi chia nhiều vậy. Jae Sung đang ăn thì cũng suýt nghẹn vì Jin Seok nói sẽ chia ít đi cho ông ta. Bên này Ha Jo đi cùng An Tae Guk theo dõi ông Jo Sang Jin phòng kế toán thuế vụ. Tae Guk muốn Ha Jo lấy được cuốn sổ rồi giao cho ông Choi. Làm xong thì Tae Guk muốn Ha Jo trốn khỏi đây luôn đi. Sau đó Jin Seok đến đây đưa cho ông Choi Cheon-u một cuốn sổ. Trong đó có tài liệu quan trọng. Đúng lúc đó công tố mặt dài như cái bơm đi đến bắt lấy 3 người về đồn cảnh sát và đưa tài liệu đó cho Tae Guk. Vậy là Tae Guk đã thành công lấy được cuốn sổ và kế hoạch của anh ta đang đi đúng. Quay lại buổi họp của biệt đội số 38. Ha Jo đã đứng lên nhận mình là kẻ phản bội đưa bí mật kế hoạch cho Tae Guk. Jong Jo không trách Ha Jo. Thay vào đó Jong Jo cảm ơn anh đã nói ra sự thật cho mọi người biết. Sau tất cả Ha Jo cũng đã thông não cùng mọi người lên kế hoạch. Bây giờ họ không thể lừa lấy tiền hay thay đổi sổ sách kế toán nữa mà phải có chiến thuật khác. Hai bên cùng cân não cân sức. Có như vậy thì hai bên mới ngang ngửa nhau. Cả hai đều có kế sách riêng cho mình. Lúc này Ha Jo cầm tài liệu mật vào đưa cho Gia Quang nhập liệu thì Tae Guk đã ở sẵn đây đợi Ha Jo rồi. Hắn cho người đánh Gia Quang và Ha Jo thậm tệ. Trông mà cũng thấy thương. Bên này Gap Su đến tìm ông Choi Cheon-u để cắt đứt mối quan hệ với ông ta. 2 năm trước Tae Guk rất tức giận khi ông Choi cắt đứt cái đuôi là cục trưởng An. Ngay từ đầu Gap Su đã gài An Tae Guk để chống lại Choi Cheon-u. Nếu chuyện này bị lộ ra ngoài công tố viên sẽ đào sâu vấn đề và mọi chuyện ở nhà máy sẽ bị lộ. Nếu như thế thì ông Choi sẽ mất đi nguồn thu nhập đáng giá. Gap Su muốn ông Choi biến mất khỏi cuộc sống của anh ta và thành phố này. Gap Su không muốn nhìn thấy ông Choi thêm một ngày nào nữa. Bà Nô đến bệnh viện muốn xem Gia Quang và Ha Jo bị thương ra sao. Thấy hai người nằm bất động bà Nô tưởng hai thằng điên này đi chầu Diêm Vương rồi. Miju chỉ đống đồ ăn dưới đất và nói ăn xong thì cả hai đi ngủ. Gia Quang và Ha Jo không nguy hiểm gì đến tính mạng cả. Tại văn phòng Kim Sung Oh, trợ lý của ông ta hỏi Jong Jo phải làm như nào để hạ gục ông Choi đây. Sung In nói chỉ cần anh bền bỉ chiến đấu đến cùng thì chắc chắn sẽ chiến thắng. Cho dù Choi Cheon-u không phải dạng vừa thì công lý luôn đến bảo vệ cho người dân lương thiện. Câu châm ngôn ngàn đời xưa vẫn luôn đúng. Ở hiền thì gặp lành, ác giả thì ác báo. Chon Gap Su đã điều Tae Guk đến gặp chủ tịch Kim Sung Oh để khuyên ông hãy phản bội nhóm 38. Ông không nên chỉ vì tình nghĩa mà đứng về phe bọn lừa đảo. Sung Hee cũng gọi cho Sung In thông báo Gap Su đã biết chuyện chủ tịch Kim đứng sau bọn họ. Bà No cũng nhận được cuộc gọi của chủ tịch Kim. Ông nói rằng ông muốn cắt đứt mọi quan hệ với Jong Jo. Jong Jo nhận được tin liền quyết định làm theo kế hoạch của mình. Sung In nhắc nhở mọi người, nếu không được thì hãy tự tìm cách thoát ra chứ đừng để bị bắt vào tù nhé. Bên này sau khi nhận tiền từ chủ tịch Choi Jae Sung liền tiết lộ ra một bí mật quan trọng của ông Chon Gap Su. Năm đó Bang Bang Beat đã hãm hại một người dân vô tội rồi dàn dựng thành một câu chuyện không ai mong muốn. Gap Su chính là người đứng đằng sau dọn rác cho Bang Beat. Thông tin đắt giá như vậy thì 5 tỷ đưa cho Jae Sung cũng bỏ. Ông ta nói mình muốn làm một thị trưởng tuyệt vời. Tuyệt vời cái con khỉ gió gì khi bản thân đi bao che cho một tên tội phạm. Sau khi lấy được tiền từ chỗ ông Choi Jae Sung lập tức tới tìm Jin Seok. Thế nhưng ông ta không đến đây để chia tiền cho anh. Đến tận nước này mà Jae Sung vẫn giữ nguyên cái giọng điệu ngang tàng của mình. Ông ta tự cao tự đại cho rằng ông ta có thể tống cổ bất kỳ ai vào tù. Chỉ là ông ta có muốn hay không mà thôi. Sau khi đạt được mục đích, Jae Sung lập tức quay người bỏ đi. Cuối cùng Jin Seok cũng thấy rõ bộ mặt thật của lão cáo già đáng ghét đó. Jae Sung muốn một mình nuốt trọn 10 tỷ kia á. Cứ ở đó mà nằm mơ bắt con tưởng bởi nhé bé yêu. Bên này Tae Guk cũng không hề nhàn hạ. Sau một hồi thương thảo cuối cùng anh ta cũng bòn được tiền của chủ tịch Kim. Thấy tiền đã chất đầy cốp xe, Tae Guk hài lòng rời đi. Các cụ dạy quả không hề sai. Tiền không phải tất cả nhưng không tiền thì vất vả lắm bạn ơi. Tại văn phòng công tố, Sung In liên tục vẽ đường cho công tố viên chạy. Anh muốn để anh công tố viên này được cống hiến cho dân cho nước. Sau khi nắm giữ tiền trong tay, Tae Guk lập tức quay về báo tin cho Gap Su.
Anh ta cũng không quên khoe chiến tích đã lừa được chủ tịch Kim về phe của họ. Gapsu chỉ cần cố gắng chịu đựng thêm một chút nữa là mọi thứ sẽ đâu vào đó. Mặc dù ông Choi đã biết chuyện xấu hai người làm cách đây 8 năm nhưng ông ta cũng đâu có bằng chứng chống lại cả hai. Thế nên ngài thị trưởng hãy cứ yên sở tâm. Mãi cho tới khi mọi người quây quần xem tin tức thì mọi chuyện mới vỡ lẽ. Báo đài đang rầm rộ đưa tin ông Chon Gapsu đã nhận 10 tỷ won bất hợp pháp để gây quỹ chiến dịch tranh cử. Cũng vì chuyện này mà Gapsu đã mất tư cách tham gia tranh cử. Còn ông Choi cùng công ty chuyên cho vay nặng lãi của ông cũng đã sử dụng 5 tỷ won vào mục đích cá nhân. Theo như phóng viên điều tra, số tiền đó đã được cho một vị cựu cảnh sát họ Sa. Tin tức vừa được công bố, cảnh sát Sa đã bị tóm gọn. Ai mà có ngờ biệt đội số 38 đã kết hợp cùng chủ tịch Kim để dựng lên vở kịch hoàn hảo này. Họ đã lấy 10 tỷ won của Sa Jae-sung rồi chuyển cho An Tae-guk. Trước khi sự thật bị phanh phui, Tae-guk vẫn nghĩ 10 tỷ mình vừa mới lấy được là của ông Kim. Sau khi nhận được tin tình báo, phóng viên đã có mặt ở ngoài để ghi lại hết toàn bộ quá trình vận chuyển tiền phi pháp của Tae-guk. Bên này Sung In vẫn đang nói chuyện với công tố viên. Theo anh, luật pháp sẽ đứng về phía ai? Những người dân vô tội hay những kẻ có tiền có quyền? Hơn nữa, những người công nhân viên chức như họ đang đi làm vì điều gì? Nghe Sung In nói vậy, công tố viên cũng thả anh đi. Sung In và Jong Jo gặp nhau tại đồn cảnh sát. Jong Jo chúc Sung In công tác tốt tại văn phòng thuế. Sau ngày hôm nay hai người sẽ đường ai nấy đi, sẽ chẳng còn ai liên quan đến ai cả. Trước khi rời đi, Jong Jo nhờ Sung In một việc. Một năm nữa khi bố anh ra tù, anh mong Sung In sẽ thay anh đi đón bố. Nghe Jong Jo nói vậy, Sung In liền gật đầu đồng ý. Nước mắt tuôn rơi, Sung In quay người rời khỏi đồn cảnh sát. Cuối cùng Jong Jo cũng có đủ dũng khí bước vào đối mặt với công tố viên. Khi công tố viên nhắc đến số tiền của Choi Cheon-u, Jong Jo khẳng định anh đã lấy số tiền đó từ tay Sa Jae-sung rồi chuyển sang cho Chon Gap-su. Khi mọi chuyện đã vỡ lẽ, Chon Gap-sun cũng nói cho Sung In biết sự thật về sự ra đi của Jimin, anh rể của anh. Thật ra ngay từ đầu Sung In đã biết chính Bang Bit đã hãm hại Jimin. Anh cũng biết chuyện bấy lâu nay Gap-su vẫn luôn bao che cho hung thủ. Thế nhưng Sung In không đến đây để dùng nắm đấm giải quyết ân oán với Gap-su. Bởi lẽ hiện anh còn quá nhiều việc quan trọng phải làm. Anh muốn giữ vững hình ảnh một vị thị trưởng ngầu lòi của Gap-su trong mắt mình. Sau khi nói ra hết nỗi lòng, Sung In quay người rời đi. Sau khi nghe Sung In nói ra hết nỗi lòng, Gap-su bỗng nghĩ về những gì Sung Hee nghĩ về mình. Lúc này nước mắt của Gap-su đã rơi. Trong mắt con gái Sung Hee thì ông là người cha tồi. Trong mắt người dân ngoài kia thì ông là kẻ chỉ biết đến tiền. Sau khi giác ngộ, Gap-su nhờ Sung Hee tới lấy lại 100 tỷ won tiền thuế từ chủ tịch Choi Cheon-u. Trước mặt truyền thông, Gap-su đứng ra nói hết tội trạng của mình và các đồng minh liên quan. Ông cảm thấy bản thân không còn tư cách tham gia bầu cử cũng như ngồi trên cái ghế thị trưởng. Ông sẽ ngoan ngoãn phối hợp cùng công tố viên để tiến hành điều tra. Cuối cùng ông Choi Cheon-u đã trả 100 tỷ tiền thuế. Kể từ nay những kẻ cậy quyền cậy thế sẽ giảm thiểu đáng kể. Dù biết tre già rồi măng sẽ mọc, dù biết con sâu này già đi thì sẽ sản sinh ra một con sâu mới. Thế nhưng chúng ta không thể vì vậy mà ngừng đứng lên bảo vệ lẽ phải. Trong thâm tâm của mỗi người luôn tồn tại một chữ thiện. Nếu chúng ta không biết làm sao để trở thành người tốt thì hãy nhìn những người xung quanh mình làm việc tốt mà học tập. Bộ phim hôm nay đến đây là hết rồi, hẹn gặp lại cả nhà yêu ở những bộ phim tiếp theo. Nếu có yêu thương chúng mình thì hãy cho chúng mình xin một like cũng như một subscribe để chúng mình có thêm động lực ra những bộ phim hay hơn nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.